Kịch cắn sẽ không chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Trần Bộ Khoái, Thẩm tiên sinh đã tạ thế rồi, người vốn là bậc kỳ tài, chuyên vẽ chân dung truy tìm hung thủ trong thiên hạ. Thẩm Trấn An vì bắt kẻ họa bì đã hao tổn quá nhiều tâm huyết. Đây là nơi nào? Thẩm Trấn An, đến chết ngươi cũng chẳng bắt được ta đâu. Ngươi sát hại bao nhiêu mạng người, tội ác tài trời, có lòng thoát tội khó thoát sao? Ta chẳng những thoát khỏi lưới pháp luật, mà còn tung hoành ngang dọc tại chốn này. Ngươi có nằm mơ cũng chẳng thể ngờ, ta lại có thể xuyên không đến đây. Ta sẽ tiếp tục tại nơi này, trò chơi sát nhân của riêng ta, ngươi vĩnh viễn không bắt được ta đâu, kẻ bại trận dưới tay ta. Rõ ràng ta vừa mới ở nơi phòng bệnh trọng yếu thời hiện đại, cớ sao chỉ trong chớp mắt ta lại đột ngột xuất hiện tại nơi này. Cuộc xuyên không này thật quá đỗi hiểm nghèo, chậm mở mắt một khắc là mất mạng như chơi. Ngươi rốt cuộc là kẻ nào? Vì sao lại muốn sát hại ta? Thẩm Huấn Mặc, bên trong vừa rồi có, ngươi đã giết người. Đêm hôm khuya khoắt đến một giấc an lành cũng chẳng được. Chính ngươi là hung thủ, chính y đã sát hại Hứa sư huynh, bị hai chúng ta bắt quả tang. Phải, rõ ràng là đôi tay cầm bút vẽ, vậy mà vì chút lợi lộc lại nhẫn tâm sát hại hai người đồng môn, thật là kẻ tàn độc. Triệu thúc, nên xử trí thế nào đây? Bần cùng sinh đạo tặc. Chẳng có gì lạ, người chết, hung thủ, kẻ thế tội, nguyên chủ tận mắt thấy kẻ bịt mặt hành hung, suýt chút nữa bị diệt khẩu. Nếu bị tống giam, thứ chờ đợi ta chỉ là nhục hình bức cung mà thôi. Không được, không thể rơi vào đường cùng này. Bắt lấy, mau bắt lấy y. Khoan đã, hung thủ thực sự là kẻ khác. Ta vừa rồi đã nhìn thấy diện mạo kẻ bịt mặt, ta đã nhìn rõ đôi mày và ánh mắt hắn, ta có thể vẽ lại chân dung hắn. Nơi này làm gì còn ai khác. Khi ta và sư huynh bước vào, rõ ràng chỉ có mình ngươi. Giở trò quỷ quyệt, chẳng qua là muốn trì hoãn việc công đường. Vừa rồi rõ ràng nói chỉ thấy được nửa khuôn mặt hung thủ, nay lại có thể vẽ ra trọn vẹn cả khuôn mặt rồi sao? Lời nói tự mâu thuẫn thế này, ngươi giải thích ra sao đây? Phải đó, thật vụng về. Có phải ngươi tưởng rằng vẽ bừa một gã vô danh là có thể thoát tội sao? Hai vị đại nhân, ngũ quan của con người vốn tồn tại đạo lý tương quan. Thông thường mà nói, xương mày quyết định không xương khuôn mặt một người, còn dáng mắt liên đới đến tỷ lệ ngũ quan. Vừa rồi ta đối diện với kẻ bịt mặt, nhận thấy đỉnh mày hắn sắc bén, xương mày nhô cao, chứng tỏ đường xương hàm hắn tất phải cương nghị. Dáng mắt hắn khá dài, hốc mắt khá sâu, vậy thì sống mũi của người đó ắt hẳn phải cao thẳng, cánh mũi hơi hẹp, sau cùng là dáng mắt, đôi mắt vết lên, kết hợp cùng hình dáng xương mày, gò má ắt hẳn phải cao. Bởi vậy, gương mặt người đó có phần vuông vức. Xét tổng thể mà nói, tuy chẳng phải tuyệt đối, ít nhất cũng giống đến 7 phần. Đại nhân, xin hãy xem qua. Ngươi bịa đặt đó sao? Đại nhân, nếu tại hạ không nhìn lầm, tổ tiên của ngài là người vùng Hồ Quảng phải không? Ngươi, sao ngươi biết được? Rất đơn giản. Cũng là xem qua cốt tướng, đặc điểm điển hình của người Hồ Quảng chính là xương mặt bằng phẳng, mà cung mày lại hơi lộ. Điều này khiến phần giữa gương mặt trông khá đầy đặn, còn xương mày thì không nhô cao, bờ trên hốc mắt khá phẳng lặng. Thêm nữa là gốc mũi khá thấp, cánh mũi to hơn người Trung Nguyên một vòng. Về phần diện mạo bên ngoài thì là cằm tròn chứ không nhọn, môi dày dặn. Tại hạ quan sát đại nhân chính là người Hồ Quảng, đặc điểm vô cùng điển hình.
chuyện này. Còn vị đại nhân đây, xương sọ mặt của ngài hơi rộng, xương sọ não lại hơi dài, điểm kết trán trên xương mày, gần với điểm cao nhất của cung mày. Đây hẳn là kết quả của việc nhiều lần hòa huyết giữa dung mục phương Bắc và người Hán, đặc biệt điển hình ở vùng Liêu Tây. Chắc hẳn tổ tiên đại nhân là người Liêu Tây phải không? Ngươi, đôi mắt của ngươi thật quá đỗi thần kỳ. Đôi mắt ngươi là mắt người hay là thước đo vậy? Điều này chứng minh rằng lời tại hạ nói không hề hư cấu. Cứ theo manh mối mà lần tìm, ắt sẽ chứng minh được sự trong sạch của ta. Thật là chuyện hoang đường. Việc xét xử án này cần phải chú trọng vào phép ngũ thính đoán ngục. Nay người chết, hung khí, nhân chứng vật chứng đều chỉ thẳng vào ngươi. Ngươi còn điều chi để chối cãi? Ngũ thính đoán ngục quả thực có thể chứng minh sự trong sạch của ta. Ngươi cũng hiểu về việc xét xử sao? Bẩm đại nhân, xin hãy nghe ta nói một lời. Thứ nhất là thi chứng. Người chết bị đâm vào sau lưng, vết đao bằng phẳng, mắt thường nhìn vào cũng thấy sâu quá 3 tấc. Vậy hung thủ tất phải là kẻ có sức lực cực lớn. Ta quanh năm cầm bút, tuyệt đối không thể đâm ra vết thương như thế này. Thứ hai, người chết mất máu rất nhiều, mà trên y phục của ta không hề dính một giọt máu nào. Sao có thể là ta hạ thủ? Thứ ba, về nhân chứng, họ chỉ thấy ta có mặt tại hiện trường, chứ không hề thấy ta trực tiếp gây án. Nếu như vậy mà cũng tính là nhân chứng, thì e rằng quá đỗi qua loa rồi. May mà thường ngày ta không ít lần theo chân tới hiện trường vụ án. Triệu thúc, con thấy hắn nói cũng có lý. Có lý chỗ nào? Ngươi đã thấy tên tội phạm nào mà hỏi 2 câu đã chịu nhận tội chưa? Lập tức áp giải xuống ngục tra khảo, phải lấy được khẩu cung liền có thể kết án. Vẫn là Triệu đại nhân anh minh thần võ. 2 vị đại nhân, tại hạ vừa nghe nói trước đó tại họa viện còn có một người đã chết. Giả ngây giả dại làm chi? Việc này chẳng phải nên tự hỏi chính mình sao? Nếu quả thực như vậy thì đây chẳng phải là vụ án đơn lẻ, lại còn tại cùng một nơi, liên tiếp xảy ra án mạng, không vì mưu tài, vậy chính là có dự mưu, là vụ án giết người liên hoàn. Thẩm Huấn Mặc, ngươi bớt làm bộ làm tịch ở đây đi. Ngươi nghèo túng khốn cùng, lại nghiện rượu thành tính, đến cửa họa viện còn sắp không vào nổi nữa rồi. Mấy ngày trước 2 vị sư huynh chẳng qua chỉ cổ trách ngươi vài câu, ai biết được ngươi có ôm lòng thù hận hay không. Nếu nói về động cơ giết người, ngươi là kẻ khả nghi nhất. Kính xin đại nhân minh xét. Những vết sạch này, mép da bằng phẳng, không có dấu hiệu của sự tự lành sinh lý. Ta hiểu rồi. Ngươi lại hiểu ra điều gì nữa? Hung thủ nhất định là kẻ ở gần họa viện, hơn nữa là kẻ ngôn ngữ bất tiện. Ngươi điên rồi sao? Chỉ dựa vào những thứ này mà có thể khẳng định hắn là kẻ ngôn ngữ bất tiện. 2 việc này có liên quan gì tới nhau? Người chết bị hung thủ đánh lén, một đao đoạt mạng, chứng tỏ hung thủ vô cùng thông thuộc họa viện. Chỉ cần lần theo manh mối này quanh khu vực họa viện, tìm một kẻ ngôn ngữ bất tiện, liền có thể chứng minh lời tại hạ nói không hề hư cấu. Được. Vậy bản quan sẽ tra xét một phen, nếu như không tra ra được, tội ngươi sẽ chồng chất thêm. Người đâu? Phương Thủy, đi xem xét xem. Tuân lệnh. Có kẻ họa nghệ chẳng tinh thông, lại mang lòng dạ hiểm độc. Theo ý ta thấy, rõ ràng là hắn tự mình thêu dệt bịa đặt để chối tội mà thôi. Đúng vậy. Đại nhân, ngài chớ để hắn lừa gạt. Tên Thẩm Huấn Mặc này từ nhỏ đã lang thang ăn xin, lai lịch bất minh. Nếu không phải sư phụ họa viện thấy hắn đáng thương mới cho phép ở lại học họa, nào ngờ hắn lại lấy oán báo ân. Triệu đại nhân, Lục đại nhân. Lục đại nhân, các ngài xem, tên tiểu nhị này giống hệt người trong bức họa. Triệu thúc, tên hàng rong này giống hệt người trong bức họa thì đã sao chứ? Điều này nhiều nhất cũng chỉ chứng minh hắn có hiểm nghi mà thôi, chứ không thể khẳng định hắn chính là hung thủ. Hung thủ nếu chỉ vì cướp của, một đao đoạt mạng là đủ, cớ sao lại để lại vết rạch trên mặt người chết? Hơn nữa, mỗi một vết rạch đều mang ý tứ trút giận, chứng tỏ hung thủ không vì cầu tài, mà là đối với kẻ diện mạo tuấn tú, lòng đầy oán hận,
Cớ sao ngươi lại ôm lòng oán hận bọn họ? Ngươi dám mở miệng? Nói một câu cho mọi người nghe thử xem, ngươi có dám mở miệng chăng? Mau đè hắn lại. Hắn, bọn chúng đều đáng chết. Quả nhiên là vậy. Thì ra đúng là kẻ nói lắp. Sao ngươi biết được điều đó? Hắn đối với những kẻ dung mạo tuấn tú mà sinh lòng oán hận, chứng tỏ hắn hoặc là dung mạo xấu xí, hoặc là thân thể có tàn tật. Xong, vừa rồi, Thảo Dân đã đối đầu với hắn. Thấy hắn hành động nhanh nhẹn, tứ chi chẳng hề khiếm khuyết. Cho nên, chắc hẳn là một tật ẩn bên trong, khó lòng bị người khác phát hiện. Tật ẩn bên trong chẳng qua cũng chỉ là mắt, tai, miệng, những khiếm khuyết đó mà thôi. Đại nhân thật thông tuệ. Nếu là kẻ mù lòa, tất nhiên không thể hành hung, có thể loại trừ. Khứu giác và vị giác chỉ ảnh hưởng đến phẩm chất cuộc sống cá nhân, cũng có thể loại trừ. Mà nếu là kẻ điếc, hắn cũng chẳng nghe thấy lời chê bai của người đời, cũng có thể loại trừ nốt. Chỉ còn một khả năng duy nhất, hắn ngôn ngữ bất tiện, hoặc là nói lắp, hoặc là kẻ câm. Kẻ nói lắp tuy có thể mở miệng, nhưng hễ cất lời là lộ khiếm khuyết, từ đó dẫn đến bị chế giễu, kinh khi cuối cùng gây nên án mạng. Nhưng đó đều là suy luận của ngươi. Phá án phải trọng bằng chứng. Sau cùng, bằng chứng khiến ta xác nhận được chính là vết sẹo trên hộ khẩu của hắn, do khi giết người dùng sức nắm chặt đao, lưỡi đao trượt lại để lại vết thương. Quả nhiên có vết thương, giải hắn xuống đi, lập tức kết án. Không ngờ ngươi lại có thiên tư phá án đến vậy, sao lại chỉ là một họa sĩ nhỏ nhoi thế này, thật là uổng phí tài năng. Ngươi có nằm mơ cũng không ngờ tới, ta lại là kẻ xuyên không. Nếu chuyện họa bì xuyên không là thật, với tình cảnh hiện tại, muốn tìm ra hắn, chẳng khác nào mò kim đáy bể, phải nghĩ cách chủ động truy tìm dấu vết của họa bì. Hai vị đại nhân, nói đi. Tại hạ muốn học pháp nhập mạc. Tại hạ muốn học pháp nhập mạc. Đúng là nghèo đến điên rồi, ngươi muốn cầu quan làm gì? Đi quét nhà xí hay làm chân sai vặt đây? Tên Thẩm Huấn Mặc này là kẻ lêu lổng nổi tiếng trong huyện ta, đến kỳ thi hương còn chưa từng đỗ đạt, suốt ngày chỉ biết lảng vảng nơi quán rượu, say khướt như bùn. Loại người này coi như trò cười cho thiên hạ là được rồi. Vừa rồi có lẽ chỉ là mèo mù vớ được cá rán thôi. Phá án không phải là trò trẻ con. Ngươi dựa vào cái gì? Dựa vào bút vẽ của ta. Truy bắt trọng phạm đâu chỉ dựa vào những thông tin trong văn thư truy nã như tên tuổi, quê quán hay đặc điểm tội phạm. Thêm vào đó còn dựa vào hộ tịch bảo giáp, treo thưởng hậu hĩnh, cùng chế độ liên đới chịu tội, cũng như sự uy hiếp của luật liên đới. Nếu chỉ dựa vào hiện trường vụ án để phác họa chân dung, thường sẽ mơ hồ không rõ, khiến cho việc phá án gặp muôn vàn khó khăn. Bẩm đại nhân, trong sách phong trần thức thời chiến quốc, Thiên Tặc Tử đã có ghi chép về việc vẽ chân dung truy bắt hung thủ. Sách Hậu Hán Thư, danh sĩ Trương Kiểm vì đắc tội với quyền hoạn mà bị ban lệnh truy nã. Kẻ ban lệnh đã cho vẽ chân dung dán lên bảng, phát đi khắp các quận. Điều này đủ để chứng minh việc phác họa chân dung có ích rất lớn cho việc truy bắt tội phạm. Đoạn này là bịa đặt. Triệu thúc, người nói quả có chuyện đó. Hình như đúng là có ghi chép. May thay hai kẻ đó đều là hạng hữu danh vô thực. Chỉ cần do ta đích thân phác họa, tỷ lệ phá án của huyện Tùng Giang này ít nhất có thể tăng thêm 3 phần. 3 phần. Thật hay giả vậy? Triệu thúc, ta nghĩ rằng nếu thực sự có thể tăng 3 phần tỷ lệ phá án, thì huyện nha chúng ta ắt sẽ càng thêm hưng thịnh. Dẫu sao cũng chẳng có hại gì. Đại Tĩnh ta quả có lệ học luật làm mưu sĩ. Người chưa từng đỗ đạt khoa cử, có thể thông qua việc nghiên cứu luật lệ để trở thành hình danh sư gia. Chỉ là triều đại ta từ trước tới nay chưa từng có ai không phải là cử nhân mà được làm hình danh sư gia. Được, bản quan cho ngươi thời hạn 3 tháng. Không, 6 tháng. Trong vòng 6 tháng, ngươi hãy nghiên cứu luật lệ, học cách khám nghiệm tử thi. Nếu vượt qua được kỳ sát hạch của huyện nha, bản quan sẽ bổ nhiệm ngươi làm hình danh sư gia. Ngươi thấy sao? 3 ngày. 3 ngày sau, ta sẽ đến huyện nha tiếp nhận sát hạch.
Ngươi theo ta cũng một lúc lâu rồi. Tìm ta có việc gì chăng? Ôi, sao mà xấu xí thế này? Họa viện, gần đây liên tiếp xảy ra không ít chuyện. Ta nghe họ nói, ngươi suýt chút nữa đã bị quan phủ bắt đi. Ngươi không sao chứ? Trên mặt cô nương này là vết phẩm màu, chứ không phải bớt bẩm sinh. Tại sao nàng lại phải cải trang xấu xí? Sao ngươi lại nhìn ta như vậy? Không có gì. Đa tạ đã quan tâm. Loại màu sắc, lần trước ngươi nói, ta đã tìm được khoáng thạch và mài ra cho ngươi rồi. Đêm hôm khuya khoắt đang tình tứ với kẻ nào ở đây vậy? Hóa ra là con nhỏ xấu xí chuyên mài màu ở họa viện. Thẩm Huấn Mặc, ngươi sớm theo nàng ta đi thôi. Loại hàng này là hợp với ngươi nhất. Một họa sư, một nữ tử xấu xí, đúng là một đôi trời sinh. Việc mài khoáng thạch làm màu là việc cực kỳ hao tổn tâm trí. Các ngươi dùng hũ màu nào vậy? Chẳng phải là thứ nàng đã dốc hết tâm huyết tỉ mỉ mài giũa ra sao? Hai gã nam tử Hán cầm bát cơm lên thì ăn, đặt bát cơm xuống lại buông lời nhục mạ. Các ngươi cũng xứng bàn luận sao? Có xứng hay không? Trước kia ngươi còn chẳng buồn liếc mắt nhìn nàng, nay lại mở miệng đầy vẻ nhân nghĩa đạo đức. Phải chăng đã mơ mộng làm một vị hình danh sư ra rồi? Đúng thế, kẻ chỉ biết bám váy đàn bà, nếu thực sự không có bản lĩnh thì hãy cút khỏi họa viện, nơi đây không phải chỗ cho kẻ bất tài. Đừng nghe bọn họ hồ ngôn loạn ngữ. Ta đi đây. Việc này là... Nguyên chủ đúng là kẻ ăn bám. Nếu quả thực như trong mộng cảnh, họa bí đã xuyên không đến thời đại này, với tác phong của hắn sẽ không dễ dàng mai danh ẩn tích, chắc chắn sẽ tái phạm, để lại dấu vết. Hắn và Thẩm Huấn Mặc liệu có mối liên hệ nào chăng? Thẩm ca ca, đây là hàng xóm của nguyên chủ. Thẩm ca ca, có kẻ muốn lục soát nhà ta, thằng nhãi danh kia. Các ngươi làm cái gì vậy? Ban ngày ban mặt lại bắt nạt một đứa trẻ. Cha của thằng nhãi này nợ tiền Trần lão gia của chúng ta. Ngươi chạy rồi nhưng nợ vẫn còn đó. Cha ngươi giấu đồ quý ở đâu? Mau giao ra đây. Tiểu Thạch Đầu, cha ngươi đâu? Cha ta làm công cho phủ Trần lão gia, đã nửa tháng chưa về. Đừng có nói bậy, Trương đại vốn dĩ không ở đó, cũng chẳng làm công cho Trần lão gia ta. Hắn nợ tiền rồi bỏ trốn thì có. Mau nói, cha ngươi giấu đồ quý ở nơi nào? Lấy ra đây cho xong nợ. Ngươi nói dối, cha ta không hề nợ tiền. Ngươi... Chuyện đó phải đợi Trương đại về rồi tính tiếp. Tự ý xông vào tư gia, ức hiếp trẻ nhỏ, coi phép tắc là gì? Trở về, sợ là vĩnh viễn không về được nữa rồi. Ý ngươi là sao? Ý là gì à? Ý là bảo ngươi bớt lo chuyện bao đồng. Các ngươi nói Trương đại nợ bạc. Vậy có bằng chứng gì không? Có người làm chứng hay giấy nợ không? Theo Đại Tĩnh luật, đòi nợ tận nhà, cần phải có bằng chứng xác thực. Các ngươi lấy ra được không? Dẫu có lấy ra được, việc các ngươi xông vào tư gia, đánh đập trẻ nhỏ, chiếu theo luật, nhẹ thì trừng phạt, nặng thì đeo gông. Sao nào? Bây giờ, muốn theo ta đến nha môn một chuyến không? Đừng lấy quan phủ ra dọa người. Trần lão gia của chúng ta ở Tùng Giang, đó là thân phận gì chứ? Dù là huyện Thái gia có đến, cũng phải nể mặt 3 phần. Hóa ra là nhân vật có máu mặt. Vậy thì tốt quá, cùng đến nha môn đi. Ta vừa nghe rất rõ. Trương đại, làm công dưới trướng Trần lão gia, đã mất tích nửa tháng nay. Ta có lý do để nghi ngờ Trần lão gia có liên can đến việc Trương đại mất tích. Ngươi giả vờ làm Thanh Thiên đại lão gia cái gì? Đừng gây chuyện nữa, về báo với lão gia thôi. Được, coi như ngươi có gan. Tiểu tử, ngươi hãy đợi đấy, biết điều thì mau giao đồ ra đây, bằng không đừng trách ta không khách khí. Đi. Nghe lời hai kẻ kia nói, dường như biết Trương đại sẽ chẳng thể trở về. Tiểu Thạch Đầu, phụ thân ngươi có từng dặn dò gì không? Cha ta nói đi kiếm tiền, là kiếm món tiền lớn, 3 năm ngày là về thôi. Để mua cho ta hồ lô đường ăn mãi không hết. Thế mà đã qua gần nửa tháng rồi. Cha trước nay chưa từng đi lâu đến thế. Ta sẽ thay ngươi tìm phụ thân ngươi về. Ừ?
Bái kiến hai vị đại nhân. Chuyện này đã hẹn ước 3 ngày. Sao hôm nay đã tới? Hàng xóm là Trương Đại, nửa tháng chưa về. Sống không thấy người, chết không thấy xác. Trong nhà chỉ còn đứa trẻ 8 tuổi. Khẩn cầu hai vị đại nhân, vì vụ án Trương Đại mất tích, mà lập án điều tra. Ngươi và hắn chẳng thân chẳng thích, không có tư cách thay hắn lập án. Hơn nữa, Trương Đại này đã là người trưởng thành. Ra ngoài làm thuê vài ngày không về là chuyện thường. Nếu ai cũng đòi lập án như thế, thì ngưỡng cửa huyện nha này sớm đã bị người ta dẫm nát rồi. Đại nhân, việc Trương Đại mất tích có điều kỳ lạ, e rằng liên quan đến đại án. Chưa phải hình danh sư gia mà đã dám nói năng sảng bậy. Đại nhân, nếu như ta trở thành hình danh sư gia, liệu có thể lập án cho Trương Đại? Tất nhiên là được. Thế nhưng, luật lệ mênh mông như biển cả, ta nghiên cứu hơn nửa năm còn chẳng hiểu được ngọn ngành. Ngươi mới chỉ 1 ngày, e rằng ngay cả mục lục của Tẩy Oan tập lục còn chưa từng lật tới đâu nhỉ? Lục đại nhân, có thể dùng vụ án hiện tại để khảo hạch tại hạ. Nếu khảo hạch thông qua, thì hãy thuê ta làm hình danh sư gia, đồng thời vì Trương Đại mà lập án. Những vụ án này vô cùng phức tạp, ta xem đến mức đầu bù tóc rối. Ngươi đó, đừng có tự lượng sức mình. Đừng nói đến những vụ án tồn đọng này, ta thấy dù đưa cho ngươi một vụ án nhỏ, ngươi cũng chưa chắc đã phá được. Khẩn cầu đại nhân, nói lời giữ lấy lời. Mấy vụ án này, ta đều có thể phá giải. Mấy vụ án này, ta đều có thể phá giải. Trước tiên nói về vụ án thương nhân tơ lụa Lưu Viên Ngoại bị sát hại. Vụ án này, hung thủ của vụ án này là Trịnh Tam, đã sớm nhận tội chịu án. Đã là án sát không thể chối cãi, ngươi lật lại làm gì? Đại nhân, vụ án này là án oan. Đừng nói bậy bạ. Vụ án do Triệu Túc phán quyết sao có thể là án oan được? Nói năng phải có chứng cứ. Vụ án này chỉ có khẩu cung, thiếu nhân chứng vật chứng, chẳng lẽ chỉ dựa vào khẩu cung mà định tội? Đó. Việc này có gì không ổn sao? Để ta nói cho ngươi hay. Pháp luật triều đình quy định, muốn định tội chân hung, ắt phải có khẩu cung của bị cáo. Không có khẩu cung thì không thể lập án. Sức nặng chứng cứ của khẩu cung cũng vượt xa các loại chứng cứ khác. Nguyên cáo Trịnh Tam trong vụ án này, đối với 3 vụ cướp của đã công khai không sót một lời, tình tiết mô tả vô cùng rõ ràng. Nếu hắn không phải chân hung, những tình tiết ấy, làm sao hắn có thể tường tận đến thế? Chế độ này là để tránh việc quan lại chỉ dựa vào chứng cứ mà chuyên quyền định tội, nên mới yêu cầu đương sự phải đích thân nhận tội mới có thể kết án. Thế nhưng, tệ hại của khẩu cung cũng rất rõ ràng. Nếu chỉ dựa vào suy đoán mà định tội, lấy khẩu cung làm chứng cứ duy nhất, lại thêm việc dùng hình bức cung, thì những vụ án oan sai cũng chẳng có gì là lạ. To gan. Ngươi đang ám chỉ bản quan dùng hình bức cung đó sao? Không dám. Đêm xảy ra vụ án, nha hoàn Xuân Lan thấy một bóng đen bỏ trốn. Xuân Lan mô tả kẻ đó, mày cao như úp nửa quả trứng, môi mỏng tựa lưỡi dao, cằm vuông vức. Nhưng trong hồ sơ nghiệm chứng của Trịnh Tam lại ghi Trịnh Tam này môi dày dặn, cằm tròn trịa. Điều này so với mô tả của Xuân Lan khác biệt một trời một vực. Nếu đã như vậy thì Trịnh Tam tại sao phải nhận tội? Việc này, đêm hôm khuya khoắt, một nha hoàn thì nhìn rõ được gì chứ? Việc này cũng chưa chắc đã chuẩn xác. Việc này, ngươi định làm gì? Ta muốn vẽ lại dung mạo hung thủ, dựa theo ghi chép trong hồ sơ, kẻ này đầu đội mũ, lại có mày cao. Vậy thì, góc giữa cung mày và trán hắn tất nhỏ hơn 120 độ, hốc mắt tất nhiên phải sâu. Kẻ đó, môi mỏng như cánh ve. Vậy thì, nhân trung sâu dài, viền môi trên cong hình cánh cung, cằm vuông vức. Vậy thì cơ nhai ắt phải rộng lớn, gò má chắc chắn phải cao. Kết hợp những đặc điểm trên, lại dựa theo quy luật logic về cấu trúc xương ngũ quan của con người, là có thể suy đoán ra toàn bộ khuôn mặt của một kẻ. Việc này, người này ta biết mà. Ngươi vẽ chính là trưởng quầy Tiền Tứ của tiệm Vĩnh Dương ở phía Nam thành phải không? Tiền Tứ. Trong huyện ta thực sự có người giống trong tranh sao? Sao ngươi lại chắc chắn đến vậy? Lục đại nhân, tiểu nhân ham mê cờ bạc, thỉnh thoảng có đến tiệm cầm đồ Vĩnh Dương để cầm cố vài món đồ, coi như là chỗ quen biết. Lục đại nhân, Tiền Tứ
chính là hung thủ của vụ án này, mà nay hắn vẫn còn đang nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật tại Tùng Giang. Triệu thúc, dẫu cho bức họa kia có đúng là kẻ tên Tiền Tứ đó đi chăng nữa, hắn cũng chưa chắc đã là hung thủ. Cũng có thể chỉ là trùng hợp ngẫu nhiên, vẽ có vài nét tương đồng mà thôi. Triệu đại nhân nói chí phải, bức họa chỉ là manh mối định hướng, chứ chẳng phải bằng chứng thép, xong cũng chẳng ngại gì mà triệu tập Tiền Tứ đến công đường tra hỏi, xem hắn phân trần ra sao. Phương Thủy, đại nhân đi triệu tập Tiền Tứ về đây, tuân lệnh. Nhưng ta phải nói cho ngươi biết, hung phạm của vụ án này đã sớm công khai nhận tội rõ ràng, ngươi cũng đã chết rồi. Đây đã là án sát không thể lay chuyển, nay ngươi chỉ dựa vào lời khai mơ hồ của một nha hoàn mà muốn lật lại bản án ta đã định, ngươi đã suy xét kỹ chưa? Nếu đã như vậy, thì ta sẽ thụ lý một vụ án của người sống. Đó là vụ án Phú Thông Vương Đức Cải bị mất trộm trong phủ. Do thiếu hụt manh mối nên đã gác lại từ lâu. Vụ trộm này thậm chí bóng dáng kẻ gian còn chẳng thấy. Việc này mà ngươi cũng phá được sao? Trong hồ sơ ghi chép rằng đêm đó Gia Bộc thoáng thấy một bóng đen vượt tường hậu viện phủ họ Vương, để lại dấu giày hình chữ hồi. Người canh đêm không nhìn rõ toàn diện, chỉ ghi lại những nét chỉnh yếu. Dưới ánh trăng, dung mạo kẻ đó gò má cao vút, sống mũi gãy lõm, cằm nhọn hoắt. Một kẻ canh đêm trong đêm tối cách xa mấy chục trượng, chỉ liếc nhìn một cái, và lại còn có hơi men. Thế mà cũng gọi là lời khai sao? Người chứng kiến trong tình thế khẩn cấp sẽ ghi nhớ rất sâu về những đặc điểm cục bộ, nhưng đối với hình ảnh tổng thể lại trở nên mơ hồ. Cho nên, những đặc điểm hắn nhắc tới, gò má cao, sống mũi gãy, cằm nhọn, đều là những manh mối có giá trị tham khảo. Thêm vào đó, khi kẻ trộm vượt tường hậu viện phủ họ Vương đã để lại dấu giày hình chữ hồi. Loại đế giày này thường chỉ xuất hiện ở những phu phen bốc vác hàng hóa nơi bến tàu. Vậy nên, chỉ cần đến bến tàu tìm một kẻ có đủ 3 đặc điểm nêu trên, hắn chính là kẻ phạm tội. Chỉ dựa vào vài lời ít ỏi mà tìm ra manh mối, quả là giảo hoạt, đồ giang hồ bịp bợm. Triệu đại nhân, Tiền Tứ, trưởng quầy tiệm cầm đồ Vĩnh Dương ở thành Nam, hắn tự sát rồi. Tại sao lại tự sát? Lục đại nhân, chúng ta cầm bức họa đến tiệm cầm đồ Vĩnh Dương, nói rõ ý định muốn hỏi về vụ án sát hại tơ lụa thương lưu viên ngoại. Ai ngờ Tiền Tứ vừa nhìn thấy bức họa, sắc mặt liền trắng bệch, sợ đến mức đôi chân bủn rủn. Hắn đóng cửa phòng lại bảo rằng muốn thu dọn đồ đạc rồi theo chúng ta đi, nhưng khi chúng ta phá cửa xông vào thì hắn đã treo cổ trên xà nhà rồi. Là sợ tội mà tự tận chăng? Đại nhân, liệu còn cần khảo hạch chăng? Thần linh ơi, chỉ một bức họa mà dọa chết được chân khu sao? Từ hôm nay trở đi, ngươi chính là hình danh sư gia của huyện nhà này. Đại nhân, khẩn cầu ngài vì vụ án mất tích của Trương Đại lập án điều tra. Chuyện này, vụ án mất tích, gần đây đã có 3-4 vụ rồi, có lẽ có liên quan đến núi Vạn Độc chăng? Hai vị đại nhân, thảo dân ti chức xin được xem qua văn thư báo án. Tính cả Trương Đại, tổng cộng là 5 vụ mất tích. Ngày 19 tháng 2, năm Tĩnh thứ 80, Chu Lưu Thị, cư dân thành Nam đến báo, phu quân là Chu Đại Ngưu, từ 10 tháng Chạp năm ngoái đã rời nhà, nói rằng được Trần lão gia, Trần Vạn Tài thuê lên núi Vạn Độc hái thảo dược. Đến nay chưa về, khẩn cầu nha môn tra tìm. Sao lại vẫn là Trần Vạn Tài? Là trùng hợp hay là có ẩn tình? Đại nhân, có từng phái người lên núi Vạn Hồ chưa? Vụ án này không cần tra nữa. Tại sao vậy? Có người mất tích, có người báo án, tại sao lại không tra? Thẩm Huấn Mặc, huyện nha này có Lục huyện lệnh làm chủ, có bản quan phụ tá, còn cần phải báo cáo với người lý do sao? Ta nói không tra, tự nhiên là có đạo lý của việc không tra. Thẩm huynh, nghe lời Triệu thúc đi, đừng tra nữa, nơi núi Vạn Độc ấy tà quái lắm.
Đáng sợ lắm phải không? Vậy ý ngươi là bùn đất núi Vạn Hồ biết ăn thịt người? Đúng vậy. Ngươi đâu phải người nơi khác, đáng lẽ phải biết chứ. Núi Vạn Hồ này là cấm sơn của huyện Tùng Giang ta. Phàm là kẻ tiến sơn, kết cục chỉ có một đi không trở lại. Hơn nữa, loài hồ ly ở núi Vạn Độc kia còn tà dị hơn nhiều. Hồ ly ngươi biết chứ, chính là chân trước ngắn, chân sau dài, nằm trên lưng sói ấy. Hồ ly núi Vạn Hồ không ăn thịt người, không uống máu người, chuyên ăn hồn phách con người. Những kẻ vào núi đó bị chúng hút mất hồn phách, rồi những kẻ đó chẳng hiểu vì sao bắt đầu phát điên. Rồi xương thịt bị bùn đất nuốt chửng. Ta không tin, ngươi đừng không tin. Đây là có người tận mắt chứng kiến rồi. Trước đây, những người mất tích đó còn có người đi tìm, cuối cùng tìm thấy thi thể đó, xương thịt và bùn đất kiện vào nhau, chết vô cùng thê thảm. Đến cả giám tác cũng không dám khám nghiệm, chỉ sợ đắc tội với Hồ Yêu. Cho nên Triệu thúc không cho ngươi tra, không phải là làm khó ngươi, mà là vì tốt cho ngươi thôi. Ta lại thấy rằng càng là thứ không cho tra, lại càng nên tra. Ngươi sao lại? Tiểu Thạch Đầu, sao giờ này còn chưa ngủ? Cha không có ở đây. Thất cũng không thấy đâu nữa. Ta ở nhà một mình, sợ lắm. Thẩm ca ca, có phải cha ta đã bị yêu hồ ở Vạn Hồ Sơn ăn thịt rồi không? Phải rồi. Thạch Đầu này, ta kể cho ngươi một bí mật này. Lũ hồ yêu ở Vạn Hồ Sơn ấy nghe thì đáng sợ vậy thôi, chứ thực ra chúng nhát gan lắm. Sợ nhất là vừa rồi ta nói thế chỉ là để dọa Thẩm ca ca của ngươi thôi. Ngươi chỉ cần hét lớn một tiếng, chúng đã sợ mất mật rồi. Ngươi đoán xem chúng kêu thế nào? Thật hay giả vậy? Hồ yêu kêu chẳng khác nào mèo cả. Ta lừa ngươi làm gì? Chắc chắn là thật. Ta đã tận mắt, tận tai nghe thấy rồi. Thân hình vạm vỡ của cha ngươi chỉ cần đứng đó gầm lên một tiếng, lũ hồ yêu đó sợ đến mức vãi cả mật ra rồi, còn dám ăn thịt cha ngươi sao? Có đúng không nào? Lục đại nhân, vậy ngài hãy làm phúc làm đến cùng, giúp Tiểu Thạch Đầu tìm lại cha cậu bé đi. Đừng tìm ta, đến con gà ta còn chẳng dám giết thì sao dám lên Vạn Hồ Sơn tìm người chứ? Ta chỉ là kẻ sống qua ngày thôi, đừng trông cậy vào ta. Nhìn ta làm gì? Nói thật với ngươi này, ta đây vốn chẳng có chí lớn gì. Cái chức quan này cũng là do cha mẹ ta bỏ tiền mua mà có, vốn chỉ là để làm màu cho xong chuyện, đợi cuối năm điều chuyển đi nơi khác. Chẳng phải là chẳng có lấy một chút thành tích nào đáng khoe sao? Vậy nên mới không thể viết đơn điều chuyển sao? Vậy nên ở huyện Tùng Giang này, mọi sự đều do Triệu Nhai quyết định. Đúng vậy. Không, đừng có nói bậy. Triệu thúc và cha ta là chỗ thâm giao lâu năm. Triệu thúc ấy tư lịch sâu dày, phá được không ít vụ án, có người ở đó ta cũng yên tâm. Thế nhưng cũng có những vụ án người không thể phá được, và lại ta cũng đang rất sốt ruột, cho nên ta cần chiêu mộ nhân tài kiệt xuất. Vậy nếu ta bảo đảm với ngươi sẽ phá được nhiều vụ án nhất trong thời gian ngắn nhất, ngươi có thể đáp ứng ta 2 điều kiện không? Điều kiện gì? Việc thứ nhất chính là phải tra rõ vụ án này đến cùng. Việc thứ hai, sau này sẽ nói cho ngươi biết giả thần giả quỷ làm cái gì không biết. Thất là thất trở về rồi. Triệu thúc, chỉ là mang về một miếng thịt thối thôi mà, có cần phải làm ầm ĩ lên thế không? Triệu thúc, đây là tay người đó ạ, đừng có mà làm quá lên. Truyền thuyết về Vạn Hồ Sơn cũng chẳng phải ngày một ngày hai, đã mấy lần phong sơn mà vẫn có kẻ liều lĩnh xông vào, người chết rồi lại còn bắt quan phủ phải thu xác cho họ, đúng là tự làm tự chịu. Đây là do người làm ra. Thẩm Huấn Mặc nói năng là phải có bằng chứng đấy. Triệu đại nhân, cúc tàn chi này, vết cắt phẳng lì như thế, hoàn toàn không phải do dã thú gây ra, là do vết cắn xé gây nên. Vậy nên
cũng chẳng phải là chuyện yêu ma quỷ quái gì cả, mà là do người phanh thây, là do người làm. Hung thủ hẳn là muốn mượn chuyện truyền thuyết để che đậy vụ mưu sát này. E rằng những kẻ mất tích không chỉ đơn thuần là một hai người. Chó nuôi trong nhà thường được cho ăn no đủ, sẽ chẳng đi xa để tìm mồi, cho nên bàn tay mà nó tha về ắt hẳn là của người quen biết. Vậy theo ý ngươi, đây là tay của ai? Của Trương Đại. Việc này ngươi có thể khẳng định đây chính là tay của Trương Đại. Vẫn chưa thể khẳng định, đây chỉ là suy đoán, nhưng nếu có thể tìm thấy những phần còn lại của thi hài này, đối chiếu xương cốt và y phục thì có thể xác định thân phận của người chết. Lục đại nhân, Triệu đại nhân, ta xin thỉnh cầu lục soát Vạn Hồ Sơn. Không được. Vậy nếu ta tìm được thủ cấp của Trương Đại thì sao? Triệu đại nhân, tất cả thi thể này đều đã được đào lên rồi. Hơn nữa, gương mặt người chết đều đã bị hủy hoại, đã có dấu hiệu xương hóa, lại còn dùng nước muối luyện kim để đẩy nhanh quá trình phân hủy. Hung thủ muốn hủy thi diệt tích. Thẩm huynh làm sao biết được nơi này có hài cốt? Ta đã bỏ đói nó mấy canh giờ, quả nhiên nó đã dẫn ta tới nơi này. Hồ yêu, ắt hẳn là hồ yêu ở Vạn Độc Sơn. Phàm là người vào núi, chưa từng thấy ai trở ra. Hồ yêu. Chư vị hương thân chớ nên hoảng loạn. Bản quan đã sai người kiểm tra cẩn thận, vết thương trên thi thể những người này không phải do hung thú cắn xé, mà là do đao kiếm sát hại. Nói cách khác, họ không phải bị hồ yêu nào sát hại cả, mà là do kẻ ác gây nên. Vậy nên, mọi người không cần phải kinh hoàng, không cần phải kinh hoàng. Triệu nhai này, sao lại đổi giọng nhanh đến thế? Theo ý bản quan, khả năng cao là do Sơn Phỉ gây ra. Ta đã biết mà, Sơn Phỉ đã cướp giết thương đội qua đường, rồi chôn xác tại nơi này. Tùng Giang nằm nơi biên viễn. Sơn Phỉ lưu dân hoành hành. Trước đây cũng không phải là chưa từng xảy ra chuyện tương tự. Hơn nữa, hiện tại cũng không thể chứng minh những thi thể này đều là người mất tích trong huyện. Triệu đại nhân phân tích rất có lý. Lũ Sơn Phỉ này tội ác tày trời, hại người không ít. Phải đó, đúng là vậy, chết cũng tốt, đều đã chôn cất cả rồi. Đúng thế. Hiền chất à. Việc này nếu đồn thổi rộng ra, bách tính tất sẽ hoảng loạn. Thương đội cũng vì thế mà tránh đường. Triệu thúc, vậy thì hãy hỏa táng những thi thể này đi. Ta sẽ phái người đi truy bắt tên Sơn Phỉ tà anh để trấn an lòng dân. Có lý. Không được thiêu. Những người đã khuất này chẳng phải Sơn Phỉ, cũng chẳng phải khách thương qua đường. Họ đều là những bách tính lương thiện nơi bản địa, là trượng phu, huynh đệ, tử tôn của các người. Thẩm Huấn Mặc, ăn nói phải có bằng chứng. Ngươi dựa vào đâu mà nói như vậy? Ta vừa xem qua, trên lòng bàn tay họ đều đầy vết chai sạn. Chỉ có Lao Dịch Lâu ngày mới để lại dấu vết này. Kẻ chỉ luyện đao thương côn bổng, vết chai chỉ tập trung ở gốc ngón tay và nơi hổ khẩu. Người của thương đội vốn được nuông chiều sẽ không có vết chai như thế. Thứ ba, trên y phục còn sót lại của họ, đường kim mũi chỉ tinh xảo, miếng vá cũng vô cùng tỉ mỉ. Trong đám Sơn Phỉ không ai có tay nghề như vậy. Khách thương cũng chẳng mặc y phục thế này. Còn nữa, xem xương cốt, những người này, xương đòn trái của họ đều thô cứng hơn xương đòn phải, xương bả vai lõm xuống, toàn bộ cột sống ngực nghiêng về bên phải. Đây là dấu vết 5 tháng dài đòn gánh trên vai phải, tay trái đỡ đòn gánh mới để lại được. Sơn Phỉ và khách thương đều không có đặc điểm này, cho nên họ đều là những người nông dân chất phác, lương thiện nơi đây. Hung thủ sát hại họ, phân thây hủy dung, vứt xác tại bãi tha ma này, chính là muốn mượn truyền thuyết Vạn Hồ Sơn để che đậy chân tướng. Nói đúng lắm, có lý lắm, đại nhân nói rất phải, đúng, nói rất đúng. Dẫu cho những người chết này đều là bách tính, nhưng nơi đây Sơn Phỉ hoành hành, khả năng cao vẫn là do Sơn Phỉ gây ra. Hung thủ không phải Sơn Phỉ. Thẩm Huấn Mặc là khoáng thương. Trần Vạn Tài, ngươi, hắn chẳng phải tên họa sĩ nghèo suốt ngày say khướt đó sao? Một họa sĩ thì biết gì về phá án? Trần lão gia là đại thiện nhân trong huyện đấy. Đúng vậy, Triệu đại nhân nói rất đúng, đây rõ ràng là cuộc ẩu đả của Sơn Phỉ. Chính là vậy. Thẩm Huấn Mặc, ngươi, cái tài vu khống tùy tiện của ngươi thật là lợi hại quá nhỉ. Ngươi có biết khoáng thương ở Tùng Giang này đâu chỉ có mỗi nhà Trần lão gia,
Hơn nữa những người đã chết này cũng đâu phải đều là người của mỏ nhà Trần lão gia, ngươi dựa vào đâu để chứng minh? Việc này có liên quan đến Trần lão gia. Và lại, những người này đều đã diện mạo chẳng còn, không thể xác nhận thân phận, tất cả chỉ là suy đoán chủ quan của ngươi. Bản quan làm quan hơn 10 năm, thấu hiểu đạo lý, lời ngươi đáng sợ đến nhường nào. Nếu thực sự tin vào lời nói một phía của ngươi, đến lúc xảy ra chuyện, cái trách nhiệm này, ai sẽ là kẻ gánh vác? Nếu như ta nói, ta có thể vẽ lại dung mạo của những thi thể này thì sao? Hãy vẽ ra đi. Thi thể đã nát như thế này rồi, còn vẽ vời gì nữa? Khoác lác. Ngũ quan chẳng còn, vẽ làm sao được? Triệu đại nhân, ngài chớ có tin lời hắn. Đúng vậy, phải đó, chớ có tin hắn. Vậy ta xin nói trước lời khó nghe này, đến lúc đó nếu ngươi không vẽ ra được, hoặc chỉ vẽ ra những kẻ chẳng hề liên quan, thì không chỉ đơn giản là bị tống cổ khỏi nha môn huyện đâu. Phương Thủy, đem những thi hài này về, giao cho Thẩm sư gia. Từ từ mà vẽ, ta muốn xem thử cây bút của hắn, liệu có thực sự khiến người chết cất lời được hay không. Lão gia, không thấy. Dẫu có đào sâu 3 thước cũng phải tìm ra cho bằng được, bằng không, hậu họa khôn lường. Tuân lệnh. Lão gia, Trương đại quả thực từ mỏ quặng đã trộm được một món bảo vật, nhưng tiểu nhân đã lục soát khắp nơi, đồ vô dụng, vô tích sự, lục soát chút đồ cũng không xong. Thằng danh con, lại đây. Trương đại nợ lão phu 50 lượng bạc trắng. Người đã chạy mất, nợ không thể xóa. Nếu trong nhà không tìm ra đồ vật đáng giá, vậy chỉ còn cách đào mộ nhà ngươi lên xem thử thôi. Cha ta chính là làm việc ở mỏ quặng của ông, là ông đã hại chết cha ta. Thằng danh con. Lão gia, lão gia. Ngươi chính là kẻ chuyên vẽ tranh đó sao? Nghe nói, ngươi có thể vẽ lại dung mạo người chết, còn chỉ điểm lão phu là hung thủ. Trần lão gia, tin tức của ngài thật là linh thông. Vẽ ra ư? Làm sao có thể chứ? Thẩm Huấn Mặc, lão phu khuyên ngươi đừng phí công vô ích. Ngươi chỉ là một gã họa sĩ nghèo, dựa vào cây bút sách mà muốn làm mưa làm gió tại huyện Tùng Giang này sao? Những thi thể đó đã nát đến mức đó rồi, đến khuôn mặt cũng chẳng còn. Dẫu ngươi có bản lĩnh tày trời, cũng chẳng thể biết họ là ai. Trần lão gia đối với việc này mà quan tâm đến thế, chẳng lẽ trong lòng có tật? Lão phu không phải kẻ dễ bị dọa đâu. Dẫu ngươi có thực sự vẽ ra được, biết được gia quyến của những kẻ chết đó, thì đã làm sao? Có tiền sai khiến được cả quỷ thần. Kẻ nghèo hèn như ngươi, vĩnh viễn không hiểu được sức nặng của câu nói này. Thẩm huynh, Thẩm huynh. Đúng rồi, nghe nói hung thủ vụ bãi tha ma, Triệu đại nhân đã bắt được rồi, ngày mai sẽ mở phiên tòa công đường. Sao ngươi biết được? Đi thôi. Thẩm huynh, Triệu thúc này không biết bị làm sao nữa, kẻ bắt được là Tả Anh, căn bản không phải là hung thủ thực sự, ta biết. Ngươi biết mà sao không thấy lo lắng gì vậy? Việc cấp bách hiện giờ là mua một sâu hồ lô ngào đường. Tiểu Thạch Đầu, ngươi xem đây là gì? Đều tại ta. Chẳng phải tại ta tham ăn, đòi cha mua hồ lô ngào đường, lại đòi áo mới, thì người đâu cần phải đến mỏ kiếm nhiều bạc tiền đến thế, để rồi phải bỏ mạng. Chính ta đã hại chết cha. Tiểu Thạch Đầu, hồ lô ngào đường sở dĩ ngon lành là bởi bản thân nó vốn đã mỹ vị. Là người quan tâm ngươi, là người yêu mến ngươi mới muốn mua hồ lô cho ngươi thưởng thức. Ngươi chớ nên đem chuyện yêu thích chuyện ăn hồ lô ngào đường mà quy kết vào cái chết của cha ngươi. Thật sự không phải ta hại chết cha sao? Tất nhiên là không rồi. Ngươi xem này, Thẩm ca ca cũng yêu mến ngươi, Thẩm ca ca cũng đã mua hồ lô cho ngươi đấy thôi, chẳng lẽ Thẩm ca ca cũng phải chết sao? Đừng khóc nữa. Kẻ hại chết cha ngươi chính là đám người tàn ác kia. Chúng ta ăn hồ lô đi, có ăn no bụng mới có sức lực tìm đám người tàn ác kia báo thù. Thẩm huynh, không ngờ huynh lại tinh tế đến thế.
Tâm tư của bậc trưởng giả khác biệt với trẻ nhỏ. Tâm trí trẻ thơ tựa như con thuyền nhỏ giữa dòng, dễ bị dòng nước cuốn đi sai lệch, cần phải kịp thời cầm lái dẫn lối. Nếu như nó tự mình vì muốn có món đồ kia mà quy tội cái chết của cha nó lên chính bản thân mình, thì trên thế gian này sẽ lại thêm một kẻ mang nặng lòng oán hận. Nghiêm trọng đến thế sao? Tiểu Thạch Đầu, ngươi muôn phần không được làm thế. Huynh trưởng sẽ mua hồ lô đường cho đệ có được chăng? Việc này là Trần Vạn Tài, một kẻ cự phú, lại vì Trương Đại thiêu hắn mấy chục lượng bạc, mà dẫn theo đám người đến lục soát nhà một kẻ nghèo hèn. Phải rồi, hắn là đến để tìm vật gì đó. Là vật chi, mà lại hơn mấy chục lượng bạc, quy giá gấp ngàn vạn lần. Đây chẳng phải là đất sao? Hắn lấy đất làm chi? Đây chẳng phải là đất tầm thường. Giá trị của nó còn hơn cả bổng lộc cả đời của huynh. Thẩm huynh, huynh nói vậy thật quá nhục mạ người rồi. Sao có thể chứ? Trương Đại hẳn là đã phát hiện Trần Vạn Tài tàng trữ tội chứng nên mới bị diệt khẩu. Lời đồn về Vạn Độc Sơn chẳng qua chỉ là thủ đoạn che mắt để giấu kín chân tướng. Tên Trần Vạn Tài này thật là to gan lớn mật. Vậy thì Triệu Thúc chẳng phải đã bị hắn lừa mà bắt nhầm người rồi sao? Ta phải mau chóng đi xem thử. Kẻ khờ khạo này đến bao giờ mới chịu tỉnh ngộ? Nếu không có kẻ chống lưng, sao hắn dám chiếm núi khai khoáng? Đến thời cổ đại này mới thấu hiểu hình trinh khoa học thực chất là con đường được lát bằng vô số oan hồn. Hãy yên tâm, ngọn bút này của ta có thể giúp các người tìm lại hình hài, diện mạo của con người đều do hộp sọ quyết định. Xương gò má quyết định độ rộng khuôn mặt, cung mày quyết định độ sâu hốc mắt, xương mũi quyết định độ cao sống mũi, xương hàm quyết định khuôn mặt vuông tròn. Dẫu cho da thịt sữa nát, ngũ quan chẳng còn, nhưng cốt cách tựa như vân tay, độc nhất vô nhị, chẳng hề dối gian. Chỉ cần đo đạc các thông số của sọ người, độ cong cung mày, độ lồi xương mặt, độ rộng xương mũi, góc cạnh xương hàm, là có thể suy tính ra độ dày mô mềm trên mặt, từng lớp phục hồi hướng đi của cơ bắp. Cuối cùng tái tạo lại hình thái và vị trí ngũ quan, đó là căn cơ của thuật họa hình phá án. Lần này lại gây ra động tĩnh lớn đến thế. Phải, tất thảy đều nhờ đại nhân che chở cho. Phải rồi, đại nhân, tên Thẩm Huấn Mặc kia, nghe nói hắn có thể vẽ lại dung mạo người chết. Hắn sẽ không làm hỏng việc chứ, chỉ là một tên họa sư mà thôi. Bản quan đã hỏi qua giám tác, mức độ hư hại của thi thể vốn dĩ không thể nhận diện người chết, huống chi là vẽ lại hình hài. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, vẫn là ngươi đủ tâm ngoan thủ lạt. Đại nhân quá lời rồi. Cũng may kẻ chết đều là đám phu đào núi, chẳng hề hay biết chuyện ngươi đào vàng bạc. Đến lúc đó nếu không tìm thấy thi thể, ta sẽ nói là dân chúng mất tích, chẳng thể gây nên sóng gió gì đâu. Hãy đóng cửa mỏ khoáng trước đã, đợi qua cơn sóng gió này rồi tính tiếp. Đại nhân cứ yên tâm, đã cho dừng việc ở mỏ rồi, phu phen cũng đã giải tán. Vì chuyện của ngươi, ta đã phải hao tâm tổn trí lắm đấy. Đại nhân, vất vả cho ngài rồi. Yên tâm đi, bản quan đã tìm sẵn kẻ thế tội cho ngươi rồi. Đến lúc đó chỉ cần ký tên điểm chỉ, vụ án sẽ được giải quyết. Đại nhân anh minh, việc này càng nhanh càng tốt, tránh để đêm dài lắm mộng. Thẩm huynh, sao huynh vẫn còn ở đây? Sắp thẩm vấn Tả Anh rồi, một khi hắn ký tên điểm chỉ thì coi như ván đã đóng thuyền. Yên tâm đi, vụ án này không dễ kết thúc đến thế đâu. Tên Sơn Phỉ này đáng bị thiên đao vạn quả từ lâu rồi. Triệu đại nhân thật đã trừ hại cho Tùng Giang, phải đó, thật đáng hận. Sơn Phỉ Tả Anh cầm đầu làm loạn, hại dân lành, tội ác tày trời. Chiếu theo đại tĩnh luật,
Chém lập quyết. Ta không phải sơn phỉ, ta cũng chưa từng giết người, ta chỉ là kẻ lưu dân thôi. Người đâu? Khoan đã. Thẩm Huấn Mặc, ngươi lại đến góp vui gì nữa? Vụ án này thi thể không thể xác nhận danh tính, không nhân chứng vật chứng, bản quan lấy khẩu cung của hung phạm làm bằng chứng định tội, ngươi có gì nghi vấn? Triệu đại nhân, Đại Tĩnh luật, hình luật, đoạn ngục ghi rõ, phàm là tội trạng cần phải ghi chép tường tận phạm án thời nhật, địa điểm, họ tên, quê quán, hung khí gây án, nơi giấu tang vật, thiếu một không được. Song trong tội trạng của Triệu đại nhân chỉ ghi sát hại hàng chục bách tính, họ tên là chi, hoàn toàn không ghi chép. Dẫu Tả Anh có thực lòng nhận tội, cũng phải để y biết rõ y sát hại những ai, sát hại khi nào, sát hại thế nào chứ. Không biết được, sao có thể biết được chứ? Đã ký tên điểm chỉ, tức là nhận tội, chiếu theo luật. Đáng chém, vậy ta sẽ chiếu theo luật mà phân trần cùng Triệu đại nhân. Đại Tĩnh hình luật đoạn ngục có chép, triều đình lập chế độ thu thẩm, chính là để phòng ngừa oan sai. Phàm là tử hình, đều phải trải qua sơ thẩm tại châu huyện, phủ ti phúc hạch. Sau khi tam pháp ti hội thẩm, mới có thể thu thẩm câu quyết, rồi mới hành hình. Tả Anh chẳng phải mưu phản đại nghịch, cũng chẳng phải phạm tội quả tang, vì sao lại chém lập quyết? Chẳng lẽ Đại Tĩnh luật trong tay Triệu đại nhân so với bản triều đình ban hành chẳng phải cùng một bản sao? Được, vậy hãy áp giải Tả Anh về đại lao, đợi sau thu mới hỏi chém. Cũng không được, ngươi áp giải phạm nhân về chờ thẩm, không sai, nhưng ai có thể bảo đảm Tả Anh ở trong ngục sẽ bình an vô sự đến sau thu? Vạn nhất thời gian lâu ngày, Tả Anh ở trong ngục xảy chân ngã chết, bạo bệnh mà chết, hoặc giả là sợ tội tự sát, thì chết không đối chứng. Đến lúc đó, Triệu đại nhân liền có thể dựa vào một tờ công văn bệnh cố mà kết thúc vụ án này một cách qua loa. Dẫu sao, trong hồ sơ vụ án của huyện Tùng Giang có hàng chục vụ án, đều là lấy lý do bạo bệnh mà chết, sợ tội tự sát mà kết án qua loa. Vậy theo ý ngươi, nên làm thế nào đây? Ta muốn lật lại vụ án cho Tả Anh, tái thẩm vụ án này. Thẩm Huấn Mặc, ngươi mời Trần lão ra đến đây là có ý gì? Việc này phải bắt đầu từ những bức họa này mà nói. Bức họa vẽ thì cũng không tệ, nhưng đây cũng chỉ là những bức họa tầm thường mà thôi. Đầu lâu của con người, hình dáng đều như nhau cả. Ngươi vẽ trên đó 18 cái khuôn mặt khác nhau, có gì là khó chứ? Sự khác biệt giữa các đầu lâu chẳng kém gì khuôn mặt con người. Trên thế gian này không có hai đầu lâu nào là giống hệt nhau cả. Cái này là đầu lâu của người chết tên Trương Đại. Điểm cao nhất của cung mày đến khoảng cách thẳng đứng của bờ trên hốc mắt, bên trái là 12,3mm, bên phải là 12,1mm, trái phải cơ bản đối xứng. Lại thêm cung mày của y hơi thoải, cho thấy hốc mắt hơi nông. Cung gò má của y điểm ngoài cùng, với mặt phẳng dọc chính giữa của hộp sọ, khoảng cách ngang phía tả là 78 ly. Giải nghĩa, trung đoạn diện mạo đầy đặn, lưỡng quyền sung mãn. Xương mũi, nơi rộng nhất là 14 ly, chỉ số xương mũi là 0,65. Thuộc loại mũi trung bình. Sống mũi, độ cao trung bình. Đầu mũi, chẳng cao cũng chẳng tẹt. Góc hàm dưới của y, góc độ là 123 độ, thân xương hàm dưới khá dày. Diện bám cơ cắn thô ráp cho thấy cơ cắn phát triển. Dáng mặt của y là mặt chữ quốc. Đây là những dữ liệu ta phân tích được từ hộp sọ này, kết hợp những thông tin trên, ta có thể phục dựng từng lớp. Chân dung của Trương Đại thật sự vẽ ra được sao? Hóa ra là thế. Chẳng ngờ Thẩm Huấn Mặc chỉ là một họa sư mà lại có bản lĩnh nhường này, thật là lợi hại. Chắc chắn không sai, trước đây ta chưa từng thấy qua. Ta đã nhìn rõ cả rồi. Trong bức họa dường như còn có trưởng từ nhà họ Từ, thật quá lợi hại. Ta theo bức họa mà đi tìm từng người, đã tìm được gia quyến người chết. Giờ khắc này họ đang ở ngoài nha môn chờ đợi một lời hồi đáp. Dẫu có thể chứng thực thân phận người chết, thì càng chứng minh được tên sơn phỉ Tả Anh kia tàn hại bách tính, tội chồng thêm tội. Lão phu biết vì sao Lục đại nhân lại mời ta tới. Lão phu nghe tin trong huyện xảy ra thảm án như vậy, trong lòng đau xót khôn cùng. Trong đó còn có Trương Đại, từng làm công cho lão phu. Lão phu với tư cách là đệ nhất phú thương huyện Tùng Giang, nên góp chút sức mọn
an ủi gia quyến người quá cố. Mỗi người phát 10 lượng bạc nén để tỏ chút lòng thành. Quả đúng là đại thiện nhân, tại hạ chưa từng nói tả anh là hung thủ. Trần lão gia, ngài vội vã như vậy là vì muốn tá tài tiêu tai sao? Ngươi... Thẩm Huấn Mặc, ngươi đừng có quá đáng. Ai nấy đều biết Trần lão gia chính là đại thiện nhân của huyện Tùng Giang ta. Thừa ân tự lớn nhất trong huyện, 3 tòa điện đường trước sau, gạch ngói gỗ đá, thậm chí là kim thân Phật tượng đều do một tay Trần lão gia quyên tặng. Ngươi chỉ là một tên họa sư nghèo hèn mà dám ở đây chất vấn. Trần lão gia chính là vị thiện nhân lớn nhất Tùng Giang chúng ta. Thẩm sư gia, ngươi chớ có oan uổng người tốt, phải đó, ngươi không được oan uổng người tốt. Trần Vạn Tài, kinh doanh nghề khai thác đá quả không sai, nhưng nghề khai thác đá chẳng qua cũng chỉ là cung cấp đá để quan phủ xây thành trì, để nhà giàu xây phủ đệ mà thôi. Nhưng chi phí khai thác đá cực kỳ đắt đỏ. Quan phủ đánh thuế các mỏ quặng chẳng hề nhẹ tay, bị bóc lột qua từng tầng lớp. Trần lão gia, ngài thu được mấy phần lợi nhuận? Có được 2-3 phần chăng? Xin hỏi Vạn gia tài sản của ngài từ đâu mà có? Thẩm Huấn Mặc, ngươi dám ám chỉ bóng gió, nghi ngờ tiền tài của Trần lão gia là bất minh hay sao? Ngươi không bằng không chứng, thậm chí nhân chứng cũng chẳng có, sao dám ăn nói hồ đồ? Nhân chứng ở đây. Những thứ này đều là khẩu cung của gia quyến người quá cố. Trần lão gia, ngài sai Trần Bình đi chiêu mộ phu phen, giá thuê cao gấp 3 nơi khác. Hắn chiêu mộ hơn 20 người, đều là trai tráng làng bên. Những người này không một ai trở về. Điều này thật bất thường, không nên như vậy. 20 người này đi đâu rồi? Trần Bình chưa từng nói cho họ biết đi làm việc gì, đi đến nơi đâu. Mỗi khi hỏi đến, hắn đều nói Trần lão gia đã dặn không được tiết lộ ra ngoài. Xin hỏi Trần lão gia, công việc gì mà cần phải giữ kín đến thế? Và tại sao hơn 20 người này đều có tên trong danh sách tử vong tại bãi Tha Ma? Chuyện này, lão phu làm nghề buôn bán đá tảng là thật, nhưng gặp năm thuận lợi, nhận được đại công trình, liền muốn phép thêm chút tiền công cho thợ thuyền, cũng coi như hành thiện tích đức. Còn việc ngươi nói giữ kín, đó là do lão phu tính tình nhân hậu, không muốn phô trương mà thôi. Sao nào? Làm việc thiện, hành sự khiêm nhường, cũng là phạm pháp sao? Ngươi nghi ngờ lão phu, có bằng chứng chăng? Thứ này là gì? Ngoài đường đầy rẫy ra. Thẩm sư gia điên rồi sao? Lấy bùn đất làm bằng chứng. Đây là vàng. Đây là vàng. Đây là vàng. Thứ mà ngươi lục tung nhà Trường Đại để tìm kiếm chính là thứ này phải không? Ta không hiểu ngươi đang nói gì. Thứ này trông như bùn đất, nhưng thực chất là được ngâm qua nước cường toan để tách ra vàng xốp. Ngươi dùng cách ngụy trang bằng bùn đất này để cất giấu và vận chuyển vàng. Ngươi đến nhà Trương Đại tìm kiếm chính là số vàng xốp hắn lén giấu đi. Đúng là hồ ngôn loạn ngữ. Ngươi nói nó là vàng thì nó là vàng sao? Ngươi có bằng chứng gì? Bằng chứng ở đây. Cái này, đây, chính là vàng được luyện ra từ nắm đất vừa rồi. Quả nhiên là vàng thật. Chắc hẳn trong phủ Trần lão gia còn không ít loại đất này nhỉ. Đem ra luyện thử chẳng phải chân tướng sẽ lộ rõ sao? Trần Vạn Tài mượn cớ khai thác khoáng sản tại Vạn Độc Sơn, tư khai mỏ vàng đã nhiều năm. Lời đồn về Vạn Độc Sơn chẳng qua chỉ là chiêu trò để che mắt thiên hạ mà thôi. Trương Đại, chỉ vì phát hiện bí mật khai thác vàng của ngươi liền bị ngươi giết người diệt khẩu, để quan phủ không nhận ra thân phận người chết. Ngươi liền phân thây bọn họ, vùi xác tại bãi Tha Ma. Nơi này chính là bãi Tha Ma, chân tướng của hàng chục thi hài. Hắn lại dám tư khai mỏ vàng, còn giết người diệt khẩu. Thảo nào những năm trước lại xảy ra án mất tích Nam Đinh. Chẳng phải Triệu đại nhân nói là do lưu dân gây ra sao? Đệ đệ của ta chính là làm việc tại mỏ của hắn. Hắn là chỗ dựa duy nhất của cả nhà ta. Thẩm sư gia, ngài nhất định phải minh oan cho đệ ấy. Đúng vậy. Các vị phụ thân ông, các vị phụ lão hương thân, lão phu nguyện xuất gia sản, an ủi gia quyến người quá cố, mỗi người chúng ta 50. Ông, 100 lượng bạc trắng thế nào?
Triệu đại nhân, tư khai mỏ vàng, coi rẻ mạng người, lừa dối triều đình, tội không thể dung, người đâu? Áp giải Trần Vạn Tài vào đại lao cho ta, ngày khác bẩm báo triều đình, chờ đợi định đoạt. Áp giải xuống đi, Triệu đại nhân, Triệu đại nhân. Ngài coi rẻ mạng người, táng tận lương tâm, đáng ghét, táng tận lương tâm, đáng phải giết hắn, táng tận lương tâm. Thẩm huynh, huynh không thấy đâu, sắc mặt Trần lão gia vừa rồi xanh mét, như nuốt phải nửa cân thạch tín. Thật thống khoái, thật thống khoái. Tả anh đời này chưa từng phục ai, nhưng với huynh thật tâm bái phục. Về cái gọi là hình trinh chắc họa, họa hình từ hải cốt ta nghe không hiểu, nhưng ta biết huynh là bậc anh hùng thực thụ. Nếu huynh không chê, ta muốn kết bái cùng huynh, sau này có việc gì cần giúp đỡ, tại hạ không từ nan. Chuyện kết bái để sau hãy nói. Thẩm ca ca, phụ thân nói quả không sai, sau này lớn lên ta cũng muốn giống huynh, làm hình danh sư ra bắt kẻ gian. Ta khuyên các người chớ vội mừng, thấy tốt thì thu đi. Chuyện của Trần lão gia nếu đâm thọc lên triều đình, toàn bộ quan trường huyện Tùng Giang đều sẽ bị liên lụy. Chuyện này nhắm một mắt mở một mắt, đều tốt cho tất cả. Triệu đại nhân, ngài chỉ một tờ công văn về việc Sơn Phỉ ẩu đả liền khiến hàng chục mạng người hóa thành nét mực nhạt nhã. Ta muốn hỏi ngài, mạng người quan trọng như trời, trong mắt Triệu đại nhân cái gì quan trọng hơn trời? Là tiền đồ của ngài sao? Bạc trắng, mũ quan sao? Thẩm Huấn Mặc, ngươi thông khoái. Thẩm sư gia, lời ngài nói còn sắc bén hơn cả đao của ta. Đại nhân, tiểu nhân kính ngài một chén, ngài đã trừ hại lớn cho bách tính Tùng Giang, Trần lão gia hại người không ít. Tùng Giang có vị quan tốt như ngài, bách tính thật có phúc. Đúng vậy, đúng vậy. Chúng ta kính Triệu đại nhân, Triệu đại nhân. Hương thân quá khen rồi. Đây chỉ là bổn phận làm quan của ta mà thôi. Lời ta còn chưa nói hết đâu. Ngài hà tất phải khăng khăng nói là Sơn Phỉ ẩu đả. Nếu chẳng phải nhờ Thẩm Huấn Mặc thì mấy chục mạng người kia đã cứ thế mà oan uổng, chết sạch cả rồi. Chư vị, Thẩm Huấn Mặc mới chính là vị quan tốt vì dân thỉnh mệnh. Thẩm đại nhân, xin kính ngài một chén. Thẩm đại nhân, xin kính ngài một chén. Đa tạ chư vị. Hôm nay là Tùng Giang tam tuyệt, Lý Ngọc Tần đó, cô nương Ngọc Tần đích thân hiến vũ tại sảnh. Tùng Giang này chưa ai có phúc phận được chiêm ngưỡng dung nhan thật của nàng. Cô nương Ngọc Tần. Đúng là Tùng Giang tam tuyệt, Lý Ngọc Tần. Hôm nay là ngày lành gì thế này mà lại được thấy Ngọc Tần cô nương hiến vũ tại sảnh. Tùng Giang này chưa ai có phúc phận được chiêm ngưỡng dung nhan thật của nàng. Xem kìa, đó là kẻ nào thế? Chẳng phải là vị hình danh sư gia mới nhậm chức ở Tùng Giang ta sao? Đã làm quan gia rồi, mà trong xương tủy vẫn là cái thói không chừa. Kẻ nghiện rượu, kẻ háo sắc, thấy nữ tử tài sắc vẹn toàn là lại không bước nổi chân đi. Chính thế, cũng không xem lại thân phận mình. Ngọc Tần cô nương đâu phải kẻ ngươi có thể mơ tưởng, ai mà chẳng yêu cái đẹp. Huống hồ, vị Ngọc Tần cô nương này lại là người đứng đầu Tùng Giang tam tuyệt, có tài có sắc, chẳng lẽ không cho phép Thẩm công tử ta thưởng thức sao? Thưởng thức ư? Ngươi cứ tiếp tục đi cùng với cô nàng xấu xí tô kia mà ân ái đi thôi. Ngươi, lời này nói không đúng rồi. Huấn Mặc ấy ha, ta là người hiểu rõ nhất. Chẳng những vẽ tranh giỏi mà tâm tính cũng tốt. Thằng nhóc này miệng lưỡi cay nghiệt, nhãn quan cũng tinh tường, không phải rượu ngon món lạ, không phải mỹ nhân thì ai có thể lọt vào mắt xanh của nó. Theo ta thấy, phải khen vị đại họa sĩ chúng ta mới là người có phong vị. Bà chủ, ta khuyên bà đừng vì những kẻ không đáng mà ảnh hưởng đến việc làm ăn của mình. Thẩm Huấn Mặc là người của A Nguyệt ta. Kẻ nào dám bắt nạt người của ta tại Ngọc Sấu Lâu thì phải hỏi xem ta có đồng ý hay không. Hai vị, nếu là đến để uống rượu nghe đàn, ta sẽ cho người chuẩn bị rượu ngon nhất. Nhưng hai vị, nếu là đến để phá đám, cửa ở đằng kia, mời đi cho, không tiễn. Đa tạ. Không cần khách sáo với tỷ tỷ. Lại một khúc nữa đi, hay lắm, vũ điệu thật tuyển chuyển, phải đó. Hay, Ngọc Tần cô nương, hôm nay ai có phúc phận được nghe cô đàn đây? Không biết
có thể mời Thẩm công tử đến trò chuyện riêng được không? Tại sao Ngọc Tần tiểu thư lại để mắt đến hắn chứ? Thẩm công tử, tại sao cô lại phải cải trang xấu xí? Vết bẩn trên mặt cô lúc trước là nước củ cải đường phải không? Cha mẹ ta không cho ta gả cho ngươi. Họ nói ngươi vốn là kẻ lưu lạc, không cha không mẹ, đến miếng cơm manh áo cũng chẳng đủ đầy. Họ nói ngày ngày ngươi chỉ biết say sưa rượu chè, vẽ vời. Họ ép ta phải gả cho con trai của một thương nhân vải vóc. Thế nên cô mới cố tình làm xấu bản thân, để họ nghĩ rằng cô chẳng thể gả đi đâu được, đành phải thuận theo ý cô. Cha mẹ chán ghét ngươi, chê bai xuất thân của ngươi, chê bai sự nghèo túng của ngươi. Nhưng phận làm nữ nhi, ta nào có cách nào khác. Ta chỉ đành tự làm xấu dung nhan. Như vậy, sẽ chẳng còn kẻ nào đến cầu thân nữa. Vậy sao cô lại nhảy múa tại Ngọc Sấu Lâu? Là A Nguyệt bảo ta đến nhảy múa để đổi lấy chút bạc mà thôi. Nàng ấy sợ số bạc nàng giúp đỡ chúng ta không nhận. Ôi trời! Ngươi sao vậy? Có phải ngươi đang giận ta chăng? Không, không hề, không có. Ta chỉ muốn nói với ngươi rằng, dẫu cho ta có biến thành bộ dạng thế nào, tâm ý ta dành cho ngươi vẫn chẳng đổi thay. Dẫu cho ngươi có biến thành bộ dạng thế nào, tình cảm ta dành cho ngươi cũng sẽ chẳng đổi thay. Huấn Mặc. Lục đại nhân vẫn còn đang đợi ta không thể để người đợi lâu. Đã đi rồi sao? Không được đi. Ngày thường, ta vốn chẳng ưa gì đám người ở Họa viện bắt nạt ngươi, nay ngươi đã có chút thành tựu, lại được Lý Ngọc Tần đặc biệt yêu ái. Phải để cho bọn chúng nhìn mà đỏ mắt, nhìn mà tức tối, tức chết bọn chúng mới hả dạ, đám người không biết nhìn hàng. Thẩm huynh, thứ huynh cần ta đã mang đến đây. Đây đều là chuyện của 10 năm trước rồi. Huynh cần những thứ này để làm gì? Lục đại nhân, trong huyện đã từng xảy ra vụ án lột da mặt người chưa? Lột da mặt? Thật sự là có đấy. Ta nghe nói những năm trước, tại Tùng Giang huyện này, có một kẻ được gọi là gì nhỉ? Họa bì quỷ. Chuyên giết người rồi lột da mặt họ, lột sống đấy. Thế nhưng đây đều là lời đồn đại ngoài phố, tam sao thất bản, chưa từng có ai báo quan, nên ta nghĩ rằng chắc là không có thật đâu. Nếu đã như vậy, thì ta sẽ làm cho nó có thật. Cái gì? Ý huynh là sao? Lục đại nhân, ti chức muốn nhờ ngài một việc. Hãy tung tin ra rằng Tùng Giang huyện đã bắt được một tên tội phạm chuyên lột da mặt người. Nhưng chúng ta vốn dĩ đâu có bắt được kẻ nào như thế đâu. Vậy, ngươi đang toan tính điều gì đây? Câu cá. Kẻ mang danh họa bì này cực kỳ tự phụ, tuyệt đối sẽ không cho phép kẻ khác cướp mất tác phẩm của hắn. Cho nên, chỉ cần chúng ta rêu rao khắp nơi rằng đã phát hiện họa bì ở đây, hắn nhất định sẽ không nhịn được mà lộ diện đến huyện Tùng Giang để tường tận ngọn ngành. Thế thì, kẻ mang họa bì kia là ai? Ta cũng chẳng hay biết. Điều ta có thể làm chính là khiến kẻ đó phải tự mình lộ diện. Nhưng nếu kẻ họa bì ấy đã từng gây án tại thời không này, lại còn lột da mặt người chết, e là khó lòng xác định được thân phận nạn nhân. Phải rồi, Lục đại nhân, những thi hài vô danh tìm thấy tại huyện nhà đều được xử lý ra sao? Thi hài vô danh ư? Đa phần đều chất đống tại hình phòng của huyện nha. Hình phòng, nếu thực sự không còn chỗ chứa, thì sẽ đem ra ngoài mà an táng. Sao lại có thể đem chôn như thế? Sao lại không thể chôn? Thân phận không thể xác minh,
không có người thân đến nhận. Sau cùng, đều là những vụ án treo cả thôi. Thôi, đừng nói đến bách tính thường dân nữa, ngay cả hoàng tộc, ngài ấy cũng... Hoàng tộc. Lục đại nhân, có điều gì khuất tất chăng? Đúng vậy. Được rồi, ta sẽ kể cho ngươi nghe, tuyệt đối không được tiết lộ với kẻ khác. Tuyệt đối không được. Chắc chắn là vậy. Chuyện là thế này. Hơn 10 năm về trước, Đoan Hoàng Phi dẫn theo 2 vị hoàng tử xuất cung lễ Phật. Khi đi ngang qua huyện Tùng Giang, thì bỗng nhiên mất tích không dấu vết. Khi ấy, sống không thấy người, chết không thấy xác. Những kẻ tùy tùng đi theo, kẻ chết kẻ chạy. Người mất tích thì vẫn mất tích. Cuối cùng, may thay vẫn tìm lại được vị hoàng tử nhỏ. Hoàng tộc vì giữ gìn thể diện nên không truy cứu nữa. Đến cuối cùng, chỉ đành truyền tin ra ngoài rằng Đoan Hoàng Phi bạo bệnh mà qua đời. Chuyện là như vậy đó. Được. Lục đại nhân, giờ ngài hãy dẫn ta đến hình phòng đi. Ngươi định làm gì? Chẳng phải ngươi muốn nâng cao tỷ lệ phá án sao? Ngươi không lẽ muốn vẽ lại hàng trăm bộ hài cốt kia sao? Đúng vậy. Ta muốn vẽ lại tất cả bọn họ. Ngươi điên rồi sao? Ngươi định vẽ đến tận năm nào tháng nào? Vẽ cho đến khi mọi sự thật đều được phơi bày ra ánh sáng. Phải rồi, những thi hài đã chôn cũng phải đào lên hết. Có khai không? Khai cái gì cơ chứ? Không khai phải không? Ngươi im miệng đi, mau thành thật khai báo cho ta. Ngươi bắt ta khai báo điều gì chứ? Ngươi... A Nguyệt tỷ, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Được, hôm nay ta sẽ cho ngươi chết trong minh bạch. Ngươi, mấy ngày liền không về nhà, đã đi đâu chơi bời lêu lồng, cái thói hư tật xấu lại tái phát rồi phải không? Con bé này, ngày nào cũng nhắc đến ngươi. 10 câu thì 8 câu không rời, chuyện của Huấn Mặc. Tai ta sắp mọc kén đến nơi rồi, còn ngươi thì hay thật, thằng nhãi nhà ngươi, con bé này, khó tìm tựa như mò kim đáy bể, ngươi chớ có hồ đồ. Ta nào có, ta chẳng hề niệm tưởng chi cả, đừng sợ, có tỷ tỷ đây chống lưng cho muội. Ta nói cho ngươi hay, người ta là thân phận nữ nhi, danh phận chẳng có mà vẫn một lòng theo ngươi, thế mà ngươi xem. Thở trước, suốt ngày trưng cái mặt lạnh tanh, nay lại còn, đêm ngày chẳng chịu về nhà, ta bảo này. Phải dạy dỗ ngươi một trận cho ra trò. A Nguyệt tỷ, ngồi đi, bớt giận đi thôi. Hóa ra là vì chuyện này sao? Vậy thì các người trách lầm ta rồi. Mấy ngày nay, ta đều ở trong hình phòng của nha môn, vẽ lại dung mạo cho những thi thể vô danh. Lục đại nhân nhờ có ta mà tìm được không ít manh mối. Các người đối đãi với đại công thần như vậy sao? Thật chứ? Thật sao? Tất nhiên là thật rồi. Không tin ư? Ta sẽ mời Lục đại nhân làm chứng cho ta. Được rồi, tin ngươi là được chứ gì. Cái này là ta thức đêm làm bánh cho ngươi đấy, mau nếm thử xem. Ngươi đó, cuối cùng cũng biết điều rồi. Trăng đêm nay tròn quá. Bánh quế hoa cũng thật ngon. Đa tạ. Cô đoán xem. Hôm nay tại hình phòng nha môn, ta phát hiện một chiếc đầu lâu, cung mày cao vút, sống mũi thanh mảnh, lúc còn sống trông cũng tựa như Lục đại nhân vậy. Cô nói xem có khéo không? Khéo thật. Có phải ta nói chuyện nhàm chán lắm không? Không đâu. Trước đây huynh chưa bao giờ nói với ta nhiều lời đến thế. Có phải huynh có điều chi muốn nói với ta?
Ta ta biết mà. Huynh vẫn muốn tìm mẫu thân và đệ đệ. Ta biết. Thẩm Huấn Mặc vẫn còn đệ đệ và mẫu thân. Vậy cô còn nhớ ta từng nói đệ đệ và mẫu thân đi đâu không? Ta gặp huynh ngay trước cửa họa viện. Khi ấy huynh mới 10 tuổi, hình như là phải chịu đả kích rất lớn. Nhiều chuyện huynh đều không nhớ rõ nữa, nhưng mà đại khái là về mẫu thân và đệ đệ của huynh. Ba người các người đã lạc mất nhau. Sau đó huynh thường xuyên uống rượu để trốn tránh quá khứ. Ta cũng không tiện nhắc lại chuyện đau lòng của huynh. Hóa ra Thẩm Huấn Mặc cũng là người khổ mệnh. Nhưng ta biết huynh chắc chắn chưa từng từ bỏ việc tìm kiếm mẫu thân và đệ đệ. Ta có thể đợi huynh cho đến khi huynh tìm ra chân tướng. Tô cô nương, thực ra ta cũng có thể làm ngón cái mà. Huynh từng nói ngón cái là mạnh mẽ nhất, phải vĩnh viễn bảo vệ ngón út. Chớ nên bận lòng. Huynh đã để lạc mất mẫu thân và đệ đệ, chớ nên tự trách mình. Bởi lẽ khi ấy huynh cũng chỉ là một đứa trẻ nhỏ bé mà thôi. Đa tạ cô. Quả thực không ít. Khách quan, hôm nay vẫn chưa đủ hứng thú sao? Chúng ta đã đóng cửa nghỉ ngơi rồi. Triệu đại nhân, sáng sớm tiểu nhị đã báo tin bà chủ tiểu lầu đã bị sát hại. Thật là kỳ lạ. Thẩm Huấn Mặc lại là người quen của ngươi sao? Ngươi đúng là một phúc tinh đấy. Ta từ nhỏ đã mẫn cảm với hương liệu. Quả thực có một mùi hương lạ. Trong tiểu lầu này, hương phấn, rượu thịt, mùi gì mà chẳng có chút mùi hương thì có gì là lạ. Hãy bắt hết những kẻ làm thuê trong tiểu lầu, đưa về nghiêm hình tra khảo. Vết thương bằng phẳng, một nhát đoạt mệnh. Thẩm huynh, thấy thế nào? Đây có lẽ không phải là vụ án đơn lẻ, mà là một vụ án liên hoàn ác liệt. Án liên hoàn. Hồ ngôn loạn ngữ. Thật là hoang đường. Chỉ dựa vào mấy sợi tóc mà kết luận là án liên hoàn sao? Quả thực chưa đủ sức thuyết phục. Điểm khả nghi chính nằm ở mấy sợi tóc này, tóc tai bình thường. Có gì mà nghi vấn? Tử lầu này vốn là nơi cá rồng lẫn lộn, kẻ buôn người bán, công tử bột, văn nhân mặc khách đều lui tới. Chỉ cần có tiền thì ai cũng có thể vào hí viện nghe hát. Đây có lẽ chỉ là của một vị khách nào đó vô tình đánh rơi mà thôi. Dẫu có là của người chết thì cũng có thể là trong lúc giằng co đã rơi rụng mất. Chỉ dựa vào điều này mà kết luận là án liên hoàn, thật đúng là hồ ngôn loạn ngữ. Phía sau tai trái người chết đang thiếu mất một lọn tóc. Đây chính là tóc của người chết. Nếu là do giằng co mà đứt thì mặt cắt của sợi tóc phải là nham nhở. Còn mặt cắt của sợi tóc này lại bằng phẳng chân láng, chứng tỏ là hung thủ đã dùng lưỡi dao sắc bén cắt đứt.
Dẫu có như lời ngươi nói, thì đã sao? Hung thủ sau khi gây án, tại sao không vội vàng tẩu thoát, mà lại lãng phí thời gian để cắt đi lọn tóc này? Điều này rất có khả năng là nghi thức gây án của hung thủ. Nghi thức? Phải, nghi thức. Thường là dấu hiệu đặc trưng của những kẻ gây án liên hoàn. Hung thủ thông qua quá trình có tính nghi thức theo quy luật để tận hưởng sự kiểm soát toàn bộ quá trình gây án. Vì vậy, hắn thường sẽ tái phạm. Vậy theo lời ngươi, tiếp theo nên làm thế nào đây? Chúng ta nên tăng cường nhân thủ tuần phòng, nghiêm phòng hung thủ tiếp tục gây án. Ta nói cho ngươi hay, đây chẳng qua chỉ là cái chết của một bà chủ tiểu lầu tầm thường, một vụ án mạng tầm thường mà thôi, không cần phải làm dùm beng lên như vậy. Ta có 7 phần nắm chắc hung thủ trong thời gian ngắn sẽ tiếp tục gây án. Ngươi đừng tưởng rằng ngươi hiện tại chỉ là một tên hình danh sư da nhỏ bé, liền có thể can dự vào việc bố trí của nha dịch huyện Đường. Nhỡ đâu lời Thẩm đại nhân nói là thật thì sao? Thôi được. Đã thấy Lục huyện lệnh cho là khả thi. Vậy cứ làm theo lời ngươi. Đi thôi. Triệu đại nhân, thực sự cần tăng cường tuần tra sao? Tất nhiên là không cần. Lời hồ ngôn loạn ngữ của một tên họa sĩ nhỏ nhoi, không cần bận tâm. Triệu thúc, ta đã lệnh cho người tăng cường tuần phòng, nghiêm phòng hung thủ tái phạm. Nhưng sao người lại làm việc qua loa lấy lệ? Nay lại xảy ra thêm một vụ án mạng, đó chính là huyện chủ đấy. Án mạng đã xảy ra rồi. Ngươi ở đây trách cứ bản quan cũng chẳng ích gì. Thẩm sư gia chẳng phải tự xưng thần cơ diệu toán sao? Không biết có kế sách gì chăng? Triệu đại nhân, Trần Vạn Tài trong ngục tự sát rồi. Cái gì? Hắn chết thế nào? Thắt cổ tự tận. Còn để lại một bức di thư nói rằng vì sợ tội mà hổ thẹn với triều đình, trọng phạm bị giam giữ trong đại lao. Ngươi trông coi thế nào vậy? Triệu đại nhân, ta... Ngồi đi, ngồi đi. Vốn dĩ cũng chẳng có chuyện gì lớn. Ai ngờ lại nhảy ra kẻ như thế này. Chỉ có thể nói là số ngươi đã tận. Nếu muốn trách thì hãy trách tên Thẩm Huấn Mặc kia. Xem ra Trần Vạn Tài này biết mình tội ác tày trời, mệnh chẳng còn lâu nên mới viết lại bức di thư này, rồi thắt cổ tự sát trong ngục. Đại lý tự khanh, Ngụy đại nhân giá đáo. Ngụy đại nhân, ngọn gió nào đưa ngài tới đây? Các ngươi quả đúng là hảo phụ mẫu quan của địa phương này. Ta mang theo con gái trở về tế tổ, vừa vào huyện Tùng Giang, đã nghe bách tính nghị luận. Địa giới chẳng lớn, mà động tĩnh gây ra lại không nhỏ. Lại chết thêm một người là huyện chủ của Hoàng thất. Ngụy đại nhân, bớt giận, mời ngồi xuống rồi nói. Lục huyện lệnh này tuổi còn trẻ, lại mới nhậm chức. Trong việc quản lý có chút sai sót. Ta nói này Triệu đại nhân, rõ ràng là ngươi. Được rồi, lão phu không phải tới để nghe các ngươi đùn đẩy trách nhiệm cho nhau. Việc cấp bách hiện nay là phải mau chóng tìm ra phương cách phá án. Kẻ chết chính là thân quyến hoàng gia. Ta đã tâu lên triều đình, nếu trong vòng 3 ngày các ngươi không bắt được hung thủ, nhẹ thì bãi quan miễn chức, nặng thì chu di cửu tộc. Đại nhân, thực ra hạ quan đã sớm tìm được manh mối của hung thủ. Theo như hạ quan thấy, hung thủ này khi gây án có một sự nghi thức đặc biệt.
Đại nhân thử nghĩ xem, sau khi hung thủ gây án, lại để lại tóc của người chết. Điều đó chứng tỏ hung thủ này có thói quen biến thái với tóc. Cho nên hạ quan cho rằng, việc cấp bách hiện nay là phải tăng thêm nhân thủ để đi bài tra từng người một những kẻ khả nghi có thói quen quái gở này. Lời ngươi nói rất có lý. Thật là nhìn thấu suốt như lửa soi. Chẳng hổ danh là kẻ cáo già trốn quan trường, chẳng hề hay biết công lao của chúng ta đều bị cướp mất cả rồi. Triệu đại nhân, tận tâm tận lực với chức trách. Nhanh đến thế sai, đã tra ra rồi ư? Nghi thức trong các vụ án mạng liên hoàn, tất hẳn là vô cùng am tường vụ án này. Ti chức có vài chỗ nghi hoặc, muốn thỉnh cầu Triệu đại nhân giải đáp. Ngươi cứ nói đi. Xin hỏi, vụ án của huyện chủ và vụ án tại Hí Lâu có điểm nào khác biệt? Lại có điểm nào tương đồng? Khi hung thủ gây án, tâm lý có biến chuyển ra sao? Có manh mối nào mới chăng? Sau này chúng ta nên điều tra theo hướng nào? Kính xin Triệu đại nhân chỉ giáo cho. Ngươi thật to gan. Trước mặt đại lý Tự Khanh, đâu tới lượt ngươi được lên tiếng, là ngài bảo ta nói mà. Ngươi là kẻ nào? Ti chức vốn là kẻ áo vải, chỉ biết chút ít về việc phá án, may nhờ Lục đại nhân coi trọng, đề bạt làm hình danh sư gia. Đại nhân, kẻ này trước kia chỉ là một tên thường dân chuyên vẽ chân dung ngoài phố, một kẻ cầm cọ vẽ, thì hiểu gì về việc phá án chứ? Thật là hoang đường hết chỗ nói. Một tên họa sĩ mà lại tham gia phá án, chuyện này mà truyền ra ngoài, chẳng phải khiến người đời cười chê hay sao? Thật là trứng tai gai mắt. Lục Kính Đình, ngươi hưởng bổng lộc của triều đình, mà lại làm việc như thế này sao? Việc này, đại nhân nói phải. Xin đại nhân bớt giận. Lục đại nhân đây, tuổi đời còn trẻ, nên bị mấy trò bịp bợm của tên vô lại trốn thị thành này che mắt cũng là điều dễ hiểu. Ta lại thấy tên họa sĩ này thú vị lắm thay, chi bằng cứ để hắn nói xem sao. Triệu đại nhân, ngài vẫn chưa trả lời câu hỏi của ti chức. Ngươi bớt lời đi. Ta trả lời câu hỏi gì chứ? Đó đều là những chi tiết vụn vặt của vụ án, cần gì phải nói ra, lại làm phiền đến Ngụy đại nhân. Chẳng lẽ ngươi biết rõ nội tình, chỉ đợi câu này của ngài thôi? Ti chức và Lục đại nhân khi nãy lúc điều tra đã thu thập được vài thông tin, nói đi. Dựa theo thủ pháp gây án của hung thủ, thủ pháp tại cả hai nơi đều đồng nhất, hung thủ đều ra tay, một đao đoạt mạng, vết đao bằng phẳng, dứt khoát không chút dây dưa. Tại hiện trường cũng không có dấu vết giằng co, chứng tỏ hung thủ là người có khả năng tự chủ cực cao, cùng ý thức phản trinh sát nhạy bén, không phải hạng vô lại nơi phố thị. Phong thái gây án này, xuất thân của hắn rất có thể không tầm thường, thậm chí có khả năng là phú thương hoặc gia đình quan lại. Chỉ dựa vào vết thương bằng phẳng mà suy đoán ra xuất thân của hung thủ. Gượng ép, quá gượng ép rồi, chớ vội vàng hấp tấp, đây mới chỉ là một lẽ, vẫn còn lẽ thứ hai. Lầu hát, vàng thau lẫn lộn, xong, phủ huyện chủ canh phòng nghiêm ngặt. Hung thủ có thể tại hai nơi này tự do tự tại, lại chẳng khiến người đời nghi ngại, chứng tỏ hắn ắt hẳn phải có thân phận hiển hách, và lại ngày thường cũng dễ bề che giấu tung tích. Đây là thứ ngươi tìm thấy tại hiện trường vụ án sao? Bẩm đại nhân, đều là những suy đoán vô căn cứ. Dẫu cho có vài phần là thật, việc này đối với việc tra án cũng chẳng giúp ích được gì. Vẫn còn một điểm cuối cùng, còn nữa. Điểm cuối cùng này cũng là điểm trọng yếu nhất. Động cơ sát nhân của hung thủ chính là mùi hương. Đại nhân, ngài nghe xem, hắn nói là mùi hương. Chuyện giết người đoạt mạng này ắt là vì thù oán hoặc vì lợi lộc mà thôi. Hắn lần theo mùi hương, nào có mối liên hệ gì đâu. Sao người lại nói vậy? Một kẻ là chủ tiểu lâu, một người là huyện chủ cao quý. Ta cùng Lục đại nhân đã tra xét rồi, giữa hai người họ chẳng hề có chút liên can nào. Nếu nhất định phải tìm điểm tương đồng, chính là nơi mái tóc của họ đều vương một làn hương lạnh tựa nhau. Bởi lẽ đó, ta dám khẳng định hung thủ đã dựa vào mùi hương mà chọn lựa kẻ bị hại. Thẩm đại nhân đang suy đoán về tâm lý gây án của hung thủ sao? Chẳng sai. Hung thủ chỉ vì mùi hương ấy coi rẻ mạng người,
là kẻ tâm tính vặn vẹo, tội ác tày trời, cộng thêm nhịp độ gây án của hắn, cùng sự trưởng thành trong tâm trí, ta đã phác họa được chân dung cơ bản của hắn là nam tử. Xuất thân danh giá, được giáo dưỡng cẩn thận, giỏi bề ngoài ngụy trang, tính tình cực kỳ cố chấp, trong đời thường có lẽ là kẻ ôn nhu nhã nhặn, đối với một loại hương liệu nào đó lại có sự chấp niệm sâu sắc, thậm chí là kẻ am tường về hương liệu. Lời hắn nói quả không phải không có lý. Đại nhân nói rất đúng, nhưng chỉ dựa vào mấy thứ tâm lý đặc thù, tính cách đặc trưng này, e rằng đều có chút mơ hồ hư ảo. Cũng không thể chỉ dựa vào ôn nhu nhã nhặn, am tường hương liệu mấy từ ngữ mơ hồ này mà tra xét toàn bộ Tùng Giang, tất thảy phú thương quan lại đều kiểm tra một lượt được. Làm vậy chỉ tổ đánh rắn động cỏ. Việc cấp bách hiện nay là phải suy tính ra phạm vi gây án của hung thủ để ngăn hắn tái phạm. Ngăn chặn. Thẩm Huấn Mặc, ngươi đừng nói với ta rằng ngay cả nơi hung thủ lần tới sẽ gây án, ngươi cũng tính ra được rồi chứ? Ngươi nói đúng rồi, chính là phải tính ra. Kẻ sát nhân liên hoàn, việc lựa chọn địa điểm gây án vốn chẳng hề ngẫu nhiên, mà là xoay quanh khu vực an toàn tâm lý của hắn để chọn lựa. Càng gần nơi an thân của kẻ đó, xác suất gây án càng cao, càng xa nơi ấy, xác suất gây án càng thấp. Lấy 2 địa điểm gây án, đánh dấu lại, lấy trung điểm làm tâm, nửa khoảng cách 2 điểm làm bán kính, vẽ một vòng tròn. Hung thủ có 8/10 khả năng ẩn náu trong phạm vi vòng tròn này, khoảng cách đường thẳng giữa hai nơi đúng tròn 5 dặm, lấy trung điểm làm tâm, kéo dài ra 2,5 dặm, làm bán kính, có thể vẽ ra một vòng tròn đường kính 5 dặm, chu vi khoảng 15 dặm 7 phân. Trong phạm vi ấy, xét địa thế thành Tùng Giang, tường cao, ngõ cụt cùng các chướng ngại khác. Chưa tính đến việc hung thủ am tường đường ngang ngõ tắt ra sao, cần phải sửa vòng tròn thành hình bầu dục, ước chừng 12 dặm vuông. Trong phạm vi hình bầu dục này, bao gồm Lộc Sơn Họa Viện, phố Yên Chi, chợ phía Nam thành, 3 tòa trà lâu, 2 ngôi chùa, cùng hơn 300 hộ dân cư. Sau khi hung thủ gây án, trở về nơi an thân, tức là nơi ở của hắn, từ trong hình bầu dục bất kỳ điểm nào tới tâm hình bầu dục tính theo bước chân người thường, chẳng quá 1 tuần nhang. Những lối đi chính có thể dùng để tổng thoát có 3 đường, một là qua phố Yên Chi hướng bắc rẽ vào ngõ Liễu Diệp, 2 là dọc theo chợ phía Nam hướng đông xuyên qua hậu phố Miếu Thổ Địa, 3 là đi qua Lộc Sơn Họa Viện, lối đi nhỏ phía tây. 300 hộ, hơn 300 hộ dân. Ngươi đây là đang bói toán hay là đang phá án? Có tin được chăng? Ngài có thể hiểu rằng, tựa như nhện răng tơ, luôn lấy tổ làm tâm. Sao huyệt của kẻ sát nhân liên hoàn chính là nơi hắn cảm thấy an toàn nhất. Trung điểm đường nối 2 hiện trường chính là phương hướng đại khái của sào huyệt hắn. Thật là hồ ngôn loạn ngữ. Đại nhân, hắn chỉ vẽ một vòng tròn ở đây, liền bảo hung thủ sẽ gây án tại đây. Đúng là chuyện hoang đường, ta thấy có thể thực hiện được. Này Thẩm huynh, huynh cũng thật là thu hút quá đấy. Đại nhân, không thể dung túng kẻ này như thế. Cha, thử một phen cũng chẳng sao. Lục đại nhân, vậy chúng ta đi sắp xếp nhân thủ. Thẩm sư gia xin dừng bước. Ta từ nhỏ theo cha, từng thấy ông phá rất nhiều vụ án, cũng từng gặp nhiều bậc kỳ tài dị sĩ như thẩm sư gia đây. Biết vẽ dung mạo người, lại còn biết vẽ cả tâm tư người, thật là lần đầu mới thấy. Chỉ là bằng môn tả đạo mà thôi, có thể bắt được hung thủ mới là chính đạo. Thẩm huynh à Thẩm huynh, cái mị lực này của huynh, e là sẽ rước họa vào thân. Vết đao. Khi hung thủ lột ra, mũi đao để lại vết hằn trên xương cốt, cùng một thủ pháp là họa bì. Huynh làm ta sợ chết khiếp. Nửa đêm không ngủ,
Đến hình phòng làm gì? Đêm khuya thanh vắng, ta chẳng chọc không sao chợp mắt nên mới ra ngoài dạo bước, chẳng ngờ lại lạc mất phương hướng. Thấy nơi này có ánh nến, liền mạo muội tới hỏi đường. Ai ngờ vừa bước vào, đã thấy ngươi đang nâng niu cái thứ kia. Ngươi giữa đêm hôm khuya khoắt đối diện với một chiếc đầu lâu vuốt ve không ngớt. Rốt cuộc là đang làm chuyện gì? Mỗi một chiếc đầu lâu này đều tựa như một món nghệ phẩm. Trong mỗi chiếc đầu lâu đều ẩn chứa những bí mật chờ đợi ta khám phá. Ngươi đang điều tra vụ án Họa Bì sao? Ai nói cho ngươi biết? Phụ thân ta đó. Cha ta là đại lý Tự Khanh, chuyện gì ông ấy chẳng tường tận. Ngươi cũng hứng thú với việc này ư? Ta chỉ là hiếu kỳ thôi. Ngươi nói kẻ đó giết người thì thôi, cớ sao lại phải lột cả da mặt người ta xuống? Động cơ gây án của mỗi kẻ vốn dĩ không giống nhau. Việc lột da mặt có lẽ là để chiếm hữu dung nhan của kẻ đã khuất, ta thấy không hẳn là vậy. Vậy theo ý ngươi là vì sao? Ngộ nhỡ hắn cũng giống như ngươi là kẻ biến thái thì sao? Ngươi coi đầu lâu là nghệ phẩm, Họa Bì coi da mặt là tác phẩm. Mỗi tấm da mặt chẳng phải cũng là độc nhất vô nhị sao? Lời ví von của ngươi quả thật thú vị. Từ nhỏ người ta sùng bái nhất chính là phụ thân ta. Ông ấy phá án như thần, thay bách tính đòi lại công đạo. Nếu không phải đại tĩnh ta không cho phép nữ tử làm quan, thành tựu của ta hiện tại chưa chắc đã kém cạnh ông ấy. Có lẽ vậy. Nữ tử này chính là Thẩm Huấn Mặc, người trong bức họa. Họa Bì, đầu lâu, Thẩm Huấn Mặc. Thì ra là vậy. Hóa ra Thẩm Huấn Mặc chính là khổ chủ của Họa Bì. Trong thời không này, Họa Bì đã sát hại mẫu thân của Thẩm Huấn Mặc, mới khiến hắn phải lưu lạc tha hương. Khi đó huynh chỉ mới 10 tuổi, dường như đã chịu phải đả kích gì đó, nên nhiều chuyện không còn nhớ rõ, chắc là đã thất lạc với mẫu thân và đệ đệ rồi. Hắn hẳn là chính là đệ đệ của Thẩm Huấn Mặc. Có được những thứ này, bước tiếp theo chỉ chờ Họa Bì tự mình sa lưới mà thôi. Thẩm huynh, Thẩm huynh, Thẩm huynh. Vụ án Hương Thủy đã có manh mối rồi. Hôm qua ta dẫn người tuần tra theo vòng tròn ngươi vẽ, vừa qua giờ Sửu, liền nghe thấy phía sau phố Yên Chi có tiếng nữ tử thét lên, ngay gần Lộc Sơn Họa Viện. Tại phố Yên Chi đó, ta thấy một bóng đen đang định ra tay với một nữ tử. Đã bắt được hung thủ chưa? Việc đó thì chưa, tên đó chạy nhanh hơn thỏ, chớp mắt đã mất dạng, nhưng cô nương kia đã được cứu thoát, không mảy may tổn hại. Phen bị dọa đến hồn siêu phách lạc, có nhân chứng thì mọi sự dễ bề xoay sở. Vụ án lại xảy ra nhanh chóng đến thế sao? Vậy mà các ngươi vẫn để hung thủ tẩu thoát. Thẩm Huấn Mặc, chẳng phải ngươi từng đoan chắc rằng sẽ nằm trong phạm vi chặn đứng được hung thủ sao? Triệu đại nhân có điều chưa rõ, hạ quan đã sớm bố trí ám vệ mai phục gần khu vực Lộc Sơn Họa Viện mà Thẩm Huấn Mặc đã khoanh vùng. Hung thủ quả nhiên đã xuất hiện tại nơi này, dẫu chưa thể bắt sống tại trận, nhưng ít nhất đã cứu được Sở tiểu thư, cũng đã chứng thực được phạm vi hoạt động của hung thủ, đúng như những gì Thẩm Huấn Mặc suy tính. Thẩm Huấn Mặc, không ngờ rằng ngươi lại tính toán chuẩn xác đến vậy. Xem ra thuật trắc họa bán kính này của ngươi quả thực có vài phần huyền cơ. Đại nhân, Sở tiểu thư đã tới. Thẩm huynh, huynh ngửi xem, chính là mùi hương lạnh lẽo đó. Ngụy đại nhân nói không sai. Ngươi xem, Sở tiểu thư đây chẳng phải vẫn bình an vô sự đó sao? Vị Sở tiểu thư này là người phương nào? Chuyện này mà huynh cũng không biết sao? Nàng chính là tài nữ lừng danh của đại tĩnh ta, xuất thân từ danh gia vọng tộc. Đa tạ các vị đã cứu mạng ta. Đây là bổn phận của hạ quan, không dám nhận lời cảm tạ. Sở tiểu thư, phụ thân nàng dạo gần đây trong triều vẫn mạnh khỏe chứ? Sở tiểu thư, nàng đã từng tiếp cận hung thủ, liệu có nhớ rõ dung mạo kẻ đó chăng? Phải đó, nếu nàng còn nhớ, Thẩm huynh có thể phác họa lại chân dung hung thủ. Vẽ? Phác họa lại sao? Ta không nhớ rõ nữa. Trong ngõ nhỏ phía sau họa viện, ánh đèn lờ mờ, hung thủ ngũ quan vặn vẹo mơ hồ. Ta thực sự không nhớ nổi hắn trông như thế nào nữa. Thẩm Huấn Mặc, nghe thấy rồi chứ? Sở tiểu thư đã nói rồi, không nhìn rõ. Dẫu là ký ức mơ hồ,
cũng có thể dựa vào lời thuật lại mà phân tích để phác họa dung mạo hung thủ. Thẩm Huấn Mặc, Sở tiểu thư xuất thân từ thế gia đan thành. Nếu thực sự nhớ rõ dung mạo hung thủ, nàng ấy đã tự mình vẽ ra rồi, cần gì phải để ngươi ở đây múa rìu qua mắt thợ. Sở tiểu thư, nàng không cần phải cố ép mình nhớ cho chuẩn, dẫu cho lời trước lời sau có mâu thuẫn cũng không hề chi. Ta sẽ từ những điểm mâu thuẫn trong lời kể của nàng sàng lọc ra những đặc điểm phù hợp với quy luật xương mặt, kết hợp với tỷ lệ ngũ quan, từng chút một hiệu chỉnh, khôi phục lại diện mạo gần với hung thủ nhất. Nào, nàng cứ việc nói. Hung thủ. Hắn. Đôi mắt rất to. Khoảng cách giữa hai mắt rộng hẹp thế nào? Hình như ta nói không đúng. Mắt hắn hình như không to. Ta không biết nữa, có phải vì ta quá sợ hãi, hắn trừng mắt nhìn ta nên ta mới thấy mắt hắn to. Đôi mắt hắn dường như hơi xếch lên, chẳng phải lại dường như hơi rủ xuống. Ta thực sự không nhớ rõ nữa. Thôi, thế này chẳng phải là hồ đồ sao? Mắt lúc thì to, lúc lại nhỏ. Thế này làm sao mà vẽ ra được chứ? Sao nào? Chẳng lẽ Triệu đại nhân lại có cao kiến gì chăng? Ngươi... Được, vẽ. Đây là hiện tượng thường tình. Khi người bị hại gặp phải sự tấn công bạo lực bất ngờ, đại não sẽ sinh ra sự sai lệch ký ức do kích động, sẽ vô thức phóng đại những đặc điểm khiến họ kinh hãi, tựa như nhìn thấy quỷ mị vậy. Việc ta cần làm bây giờ là dựa vào lời mô tả của nàng mà hoàn nguyên, từ quỷ trở lại thành người. Ngươi đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Để xem cuối cùng các ngươi vẽ ra được cái gì. Sở tiểu thư, nàng nói đi, sống mũi hắn là cao hay là tẹt? Thế nào? Đã vẽ ra được chưa? Ta đã bảo là lãng phí thời gian mà. Hắn vẽ ra được rồi. Chỉ là thư hắn vẽ lại là Giang Thành Viễn. Điều này không thể nào, tuyệt đối không thể nào, hung thủ tuyệt đối không thể là Giang Thành Viễn. Triệu đại nhân, Giang công tử. Nghe tin Sở Tâm Đường tiểu thư đêm qua gặp nạn. Gia phụ và Sở gia là chỗ thế giao, lại cùng triều làm quan, nên đặc biệt tới hỏi thăm. Ta không sao. Ngươi nói xem, ngươi vẽ ra ai không vẽ, sao lại có thể là hắn, tại sao lại không thể là hắn? Chuyện này để ta nói cho ngươi hay tại sao. Giang công tử xuất thân danh môn thế gia, thân phận tôn quý, tiền đồ vô lượng. Còn ngươi, một kẻ họa sĩ nghèo hèn, lại dám nói mình vẽ ra hung thủ vụ án dị hương. Hơn nữa, bức họa này lại giống hệt dung mạo Giang công tử. Ngươi nói xem chuyện này có nực cười hay không? Có thể cho ta xem qua không? Quả thực là chuyện hoang đường. Hôm đó, ta vốn dĩ chưa từng nhìn rõ dung mạo hung thủ, thật thú vị. Ta tuy không bằng Sở tiểu thư tinh thông đan thanh, nhưng cũng biết đôi chút. Nhưng chưa từng thấy dung mạo hung thủ, sao có thể vẽ ra được? Bức họa này tuyệt đối không phải vẽ bừa, mà là dựa vào pháp môn phác họa tội phạm, hiệu chỉnh mà thành. Sở tiểu thư, nàng tuy chỉ có thể hồi tưởng lại dáng người đại khái của hung thủ, đường nét mày mắt, nhưng loại trừ sự nhiễu loạn của ánh sáng gây ra sai lệch đường nét cũng như sai số ký ức do nỗi sợ hãi sinh ra, liền có thể lặp lại suy diễn và hiệu chỉnh. Kẻ trong bức họa này chính là hung thủ gây án. Gia phụ vốn giao hảo với Giang đại nhân, ta hiểu rõ người tính tình khiêm nhường, tâm tính thuần lương, tuyệt đối không thể nào là kẻ giết người như lời ngươi nói. Cái gọi là suy đoán tội phạm gì đó, quả thực là lời nói quàng xiên. Ngay cả Sở tiểu thư cũng đã nói như vậy, ngươi còn lời nào để biện bạch? Thẩm công tử, tại hạ thực tình không rõ, vì sao ngươi lại vẽ ra bức họa hung thủ có dung mạo giống tại hạ đến thế? Càng không biết ta và ngươi có ân oán gì, mà lại khiến ngươi nhắm vào ta như vậy. Đúng, Giang công tử nói rất phải, việc này nhất định có hiểu lầm, không có hiểu lầm gì cả. Hung thủ chính là hắn.
Đừng nói nữa. Người trẻ tuổi, quá mức nông nổi, quá mức vội vàng, quá mức hồ đồ. Xin ngài lượng thứ. Chuyện Sở tiểu thư gặp nạn đêm qua, tin tức vẫn chưa hề truyền ra ngoài, ngoài vài người trong phủ nha. Kẻ biết chuyện chỉ có hung thủ mà thôi. Xin hỏi, làm sao ngươi lại biết được? Là bản quan cho biết. Giang công tử, ngươi còn nghi hoặc điều gì nữa? Giang công tử, không cần phải nói thêm với hắn nữa, mời đi lối này. Sở tiểu thư, xin dừng bước. Sở tiểu thư, hôm nay Giang Thanh Viễn tới đây tuyệt không phải vì quan tâm cô, mà là vì đêm qua thất thủ, nên tới để thăm dò hư thực. Ta đã nói rồi, Giang công tử không thể là hung thủ, việc này tuyệt không phải trò đùa. Hay là cô tạm thời ở lại huyện nha, đợi khi bắt được hung thủ rồi đưa cô về có được không? Hảo ý của ngài, ta xin nhận, nhưng không cần thiết. Sở tiểu thư, ta chỉ xin cô xem thêm một chứng cứ này nữa. Xin cô hãy ngửi thử mùi hương trên sợi tóc này. Đây là tóc của ta. Ngươi lấy từ khi nào? Đồ đăng đồ tử nhà ngươi. Sở tiểu thư, cô hiểu lầm rồi. Đây không phải của cô, đây đúng là tóc của ta. Nhưng mùi hương trên sợi tóc này rõ ràng là loại hương ta đang dùng. Nếu không phải của ta thì là của ai? Đây là tóc của người chết. Là tóc của bà chủ Ngọc Sấu Lâu, A Nguyệt và huyện chủ. Họ đều bị hung thủ một đao cắt cổ. Sau khi chết còn bị cắt đi một lọn tóc. Mà mùi hương vương trên tóc họ với loại lãnh hương mà Sở tiểu thư hôm nay đang dùng giống hệt nhau. Thẩm huynh, chuyện này tên Triệu Nhai này muốn mượn cớ Giang Thanh Viễn để thăng quan phát tài đều viết cả lên mặt rồi. Thế này thì chúng ta khó mà động tới Giang Thanh Viễn được nữa. Huấn Mặc, hung thủ sát hại A Nguyệt tỷ tỷ đã bắt được chưa? Đã có chút manh mối. Chúng ta phải an táng cho nàng thật chu đáo. Phương Thủy, có tại hạ đây. Đại nhân, người nữ tử đó là ai? Cớ sao lại có dung mạo nhường này? Nàng ta là người của Thẩm Huấn Mặc, Thanh Mai Trúc Mã, họ Tô. Kẻ làm việc tại họa viện chỉ là một kẻ hạ nhân. Một tên huyện lệnh hữu danh vô thực, một gã họa sĩ nghèo hèn, hai kẻ phế vật mà cũng muốn phá án mạng, thật là viển vông hết chỗ nói. Đại nhân, vậy tiếp theo nên làm thế nào? Vội vàng làm chi? Bản quan chẳng phải đang tra xét đó sao? Dạ, vâng, tên Thẩm Huấn Mặc này vốn dĩ chỉ là một kẻ họa sĩ nghèo tầm thường. Chỉ sau một đêm tính tình đại biến, liên tiếp 2 lần đều xuất hiện tại hiện trường vụ án. Lại còn nói rằng có thể suy đoán tâm lý hung thủ. Chuyện này có bình thường chăng? Phải đó. Trước nay chưa từng thấy hắn am hiểu việc phá án, quả thực như biến thành người khác. Thật quá đỗi bất thường. Bất thường mới là đúng lẽ. Ban đầu ta chỉ là hoài nghi. Cho đến khi gặp nữ tử này, ta đã hiểu rõ. Tất cả những việc này đều là trò vừa ăn cướp vừa la làng của Thẩm Huấn Mặc. Chẳng hề có lấy một chứng cứ xác thực, ta không thể nào tin rằng Giang Thanh Viễn là hung thủ. Chắc chắn là như vậy. Kẻ sát nhân liên hoàn đa phần đều vô cùng cố chấp, một lần không thành ắt hẳn sẽ còn tái phạm. Nghe nói ngươi chẳng qua chỉ là một gã họa sĩ hạng xoàng mà dám mượn nét vẽ để vu khống người vô tội. Nếu như ngươi có thể nói ra một phần ý cảnh của bức họa này, ta chỉ tin ngươi 3 phần. Nàng ta rõ ràng là cố ý làm khó. Ta xem không hiểu. Ngươi hiểu chăng? Ngoảnh lại đỉnh Từ Kim, mưa nhuần khói đượm, là gió canh năm nơi đảo sóng. Hắn thì hiểu được gì? Bức thủy điểu đồ này là vẽ cảnh nước Giang Nam. Ngươi xem này, vân nước này thật tinh tế, thần thái chim nước thật linh động. Rõ ràng là đang tán tụng cảnh sắc hồ xuân, phô bày vẻ thanh tú thoát tục. Hứa huynh, lời ấy sai rồi. Ngươi xem, con chim nước này hướng về phía sông mà ngóng đợi liễu rủ bên bờ là lơi. Rõ ràng là mượn chim gửi gắm tình ý, ngụ ý, nỗi khổ tương tư của nam nữ đó thôi. Không đúng, chẳng đúng rồi. Chư vị chỉ thấy được bề ngoài, mà chưa chạm tới tinh túy. Phong thái thanh tú của bức thủy điểu đồ này mang đậm phong vị của danh gia Nam Triều, di phong của Tạ Diêu. Trong nét vẽ huyền chuyển, ẩn chứa vài phần tiêu sái, ánh mắt chim nước linh động, mang theo chút cao ngạo lánh đời. Có thể thấy người vẽ tranh có phong thái thanh cao,
khí chất thoát tục. Ngoảnh lại đỉnh từ kim, mưa nhuần khói được, sóng xuân đầy sông trong cơn say tỉnh. Lưu lại vật áo lệ ngày qua, gảy khúc đàn cho nhạn bay xa. Bức họa này xuất phát từ tay Sở tiểu thư. Sở tiểu thư xuất thân cao quý, sao lại có thể những lời ngươi vừa thốt ra, nào là lạc lõng, cô tịch, nếu truyền ra ngoài chẳng sợ người đời chê cười sao? Đúng vậy, vừa rồi Giang công tử có nhắc tới bức họa này, mang phong thái của danh gia Nam Triều Tạ Diêu. Chư vị lẽ nào không biết, tác phẩm thời niên thiếu của Tạ Diêu, bức Tuyển Sơn Bắc Thủy Trĩ Du Đồ, chính là truyền tải nỗi lòng lạc lõng của khuê nữ trốn quan trường khi đối diện cảnh nước mất nhà tan. Người vẽ bức họa này mượn hình ảnh thủy điểu, gửi gắm tâm tư, truyền tải nỗi đau đớn khôn cùng sau khi quốc phá gia vong. Đó mới chính là linh hồn của bức họa này. Phải chăng Sở tiểu thư cũng vì chiến sự liên miên giữa Tĩnh và Hạ mà cảm hoài sinh tình? Sở tiểu thư xuất thân cao môn, lại một lòng hướng về thiên hạ, tại hạ vô cùng ngưỡng mộ. Hồ ngôn loạn ngữ. Đúng thế, Sở tiểu thư không ngờ rằng ngươi lại am hiểu đan thanh đến vậy. Hóa ra Sở tiểu thư lại có tấm lòng rộng lớn nhường này. Giang công tử quá khen rồi. Tại hạ cũng có mang theo một bức họa vụng về, kính mời chư vị cùng thưởng lãm. Thấy sao? Đây là bức họa ta vẽ sau một giấc mộng mị tỉnh dậy. Giang công tử à, bức họa này hảo họa. Kiến trúc trên bức họa này trông thật quen mắt. Cứ ngỡ như đã từng gặp ở đâu rồi. Ở đâu nhỉ? Để ta ngẫm xem. Ta nhớ ra rồi. Đây chẳng phải là cao các trong phủ cũ nhà họ Giang sao? Nhưng cũng không đúng, nơi này lẽ ra không có tuyết. Lục đại nhân. Triệu đại nhân nói, phá án rồi. Cái gì? Ngươi dựa vào đâu mà bắt bớ dân lành? Dân lành? Ta chính là nhân chứng mấu chốt của vụ án liên hoàn này. Cô nương sao có thể liên quan tới án mạng? Lục đại nhân, xem ra ngài đã bị kẻ tiểu nhân che mắt, đến giờ vẫn chưa hay biết gì. Thẩm Huấn Mặc, ngươi vừa ăn cướp vừa la làng, ngươi có nhận tội không? Ngươi có ý gì? Ý là sao? Phải hỏi vị Tô cô nương đây mới rõ. Chư vị hãy nhìn cho kỹ. Đàn bà này diện mạo xấu xí, thô lậu đầy mình. Kẻ nào ở cạnh một người đàn bà như vậy, ngày qua ngày, trong lòng tất sẽ tích tụ những oán khí vặn vẹo. Mà khi nhìn thấy những nữ tử dung mạo kiều diễm, nảy sinh sát ý, cũng chẳng có gì là lạ. Cho nên, ngươi mới gây ra vụ án sát nhân liên hoàn này. Chư vị, đây chính là động cơ gây án của Thẩm Huấn Mặc. Đúng vậy. Ta xấu xí nhiều ngày, đổi lại là ta cũng sẽ sinh lòng oán hận thôi. Thảo nào lại cứ bám giết lấy Sở tiểu thư? Chẳng lẽ những nữ tử chết một cách kỳ lạ kia thực sự có liên quan đến hắn? Triệu thúc, người e là đã trách lầm người tốt rồi. Lục đại nhân, hôm nay thiên hạ đều đã rõ tên Thẩm Huấn Mặc này là kẻ hạ lưu đê tiện nhường nào. Chỉ có mình ngươi là cứ khăng khăng biện hộ cho hắn. Chẳng lẽ ngươi cũng muốn đồng la với hắn sao? Người đâu? Lôi mụ đàn bà xấu xa này xuống cho ta. Tuân lệnh. Đại nhân, đi. Huấn Mặc, Triệu đại nhân, đây đều là suy đoán của ngài. Ngài có bằng chứng gì chứng minh ta sát hại người chăng? Ta đã sớm biết ngươi sẽ hỏi câu này. Chư vị hãy xem đây, đây chính là bằng chứng. Những bức họa này đều là từ họa viện mà ta cho người lục soát được, hơn 100 bức. Toàn là chân dung nữ tử với muôn hình vạn trạng. Chẳng lẽ điều này vẫn chưa đủ chứng minh Thẩm Huấn Mặc này chính là kẻ tội phạm biến thái đó sao? Đại nhân xin hãy xem qua. Xin hỏi trước đây ta làm nghề gì? Là họa sư. Ngài cũng đã nói rồi, ta là họa sư. Lấy việc vẽ tranh làm kế sinh nhai. Trong phủ ta xuất hiện tranh vẽ, có gì là lạ? Nói rất đúng. Xét riêng lẻ thì quả thực không có vấn đề gì. Nhưng trên những bức họa này là hơn trăm bức, chân dung những nữ tử kỳ lạ. Vậy thì vấn đề lại không hề nhỏ đâu. Ngụy đại nhân, ta đã dựa vào lời kể của Sở tiểu thư mà phác họa ra chân dung hung thủ. Kẻ đó đang ở ngay dưới công đường này. Cái gì? Ở đâu? Là hắn sao? Kẻ này là ai?
Ngụy thúc thay mặt gia phụ vấn an người. Tốt, Thẩm Huấn Mặc, lời này không được nói bừa đâu nhé. Triệu Nhai đã nói với ta rồi, đêm xảy ra án mạng của Sở tiểu thư, nàng căn bản không nhìn rõ dung mạo hung thủ. Sở tiểu thư chỉ là không nhìn rõ, chứ không phải là không nhìn thấy, kết hợp với ấn tượng mơ hồ của tiểu thư về hung thủ, lại loại trừ đi ánh sáng cùng sự nhiễu loạn của ký ức sợ hãi, có thể suy luận ra đường nét ngũ quan của hung thủ. Thật là thần kỳ quá mức rồi, nếu không phải ta trong sạch, chính ta cũng suýt tin rồi đấy, nói rất đúng. Thẩm Huấn Mặc, ngươi chính là sợ bản quan tra án tra đến đầu ngươi, nên mới cố ý vẽ trước bức họa của Giang công tử, để đánh lạc hướng dư luận, chuyển rời tầm mắt, dẫn dắt manh mối sang nơi khác. Còn hôm nay, ngươi đến điều tra vụ án này, cũng là muốn để tạo thêm danh tiếng cho bản thân thôi phải không? Ngươi thật là tính toán kỹ lưỡng quá nhỉ. Đại nhân, hiện tại mọi manh mối đều chỉ thẳng vào Thẩm Huấn Mặc, hắn chính là hung thủ. Xin đại nhân hãy bắt giữ hắn, cũng coi như là có lời giải trình với triều đình. Người đâu? Bắt lấy Thẩm Huấn Mặc, giải vào trong. Giải xuống dưới. Khoan đã, kẻ nào đó. Đây là... thật là mỹ nhân. Vị cô nương này chẳng phải là Ngọc Tần cô nương của Ngọc Xấu Lâu đó sao? Ngọc Xấu Lâu hóa ra là Ngọc Tần, đã sớm nghe danh. Dân nữ là Tô Ngọc Tần, tham kiến đại nhân. Cô ta chẳng phải là một ả xấu xí sao? Sao lại biến thành Lý Ngọc Tần rồi? Dung mạo nhường này, quả là tiên tử hạ phàm. Ngươi là Tô Ngọc Tần. Việc này, chuyện này là thế nào? Đại nhân, chúng ta vốn quen biết từ thời nhỏ, nhưng song thân của ta không cho phép ta gả cho chàng, chê chàng không cha không mẹ, lại còn nghèo rớt mồng tơi. Chẳng còn cách nào khác, ta đành phải dùng nước củ cải đường bôi lên mặt, khiến cho dung nhan xấu xí vô cùng. Chỉ vì thế mới có thể thủ tiết cùng chàng. Thẩm huynh, chẳng ngờ huynh và Tô cô nương lại là đôi uyên ương khổ mệnh, cho nên đại nhân, chàng tuyệt đối không thể nào vì ta dung mạo xấu xí mà sinh lòng oán hận, càng không thể nào đi làm hại người khác. Vậy những bức họa này giải thích ra sao? Chàng từng nói với ta rằng những bức họa này đều là những người trong ký ức thuở nhỏ của chàng, vì lúc còn thơ bé, ký ức có phần mơ hồ, cho nên mới không ngừng suy ngẫm mà vẽ lại. Động cơ giết người của Thẩm huynh vì chê bai Tô thị đã hoàn toàn bị loại bỏ. Triệu đại nhân, ngài nói sao đây? Triệu Nhai, làm quan nhiều năm, ắt hẳn phải biết quy củ trốn quan trường. Ngài xử án như thế này sao? Việc này liên quan đến thể diện triều đình, sao ngài có thể coi như trò đùa? Quan bào chỉnh tề, chẳng qua chỉ là tấm áo che đậy sự hèn nhát. Thẩm Huấn Mặc, ngươi có ý gì? Châm cài bằng gai, nhưng lại mang cốt cách kiêu sa. Ta không muốn nhìn thấy chàng bị người ta làm khó. Tô cô nương, việc nàng phản ánh, bản quan đã rõ. Nếu tình hình đúng như lời nàng nói, ta sẽ xem xét mà xử lý. Nàng lui ra trước đi. Đa tạ đại nhân. Dân nữ cáo lui. Cái gọi là hình phạt không áp dụng với đại phu, lễ nghĩa không áp dụng với thứ dân. Pháp luật này từ xưa đến nay vẫn luôn treo trên đầu bách tính như một lưỡi kiếm sắc bén, là công cụ trong tay thế gia vọng tộc. Lại thêm hạng người như Triệu đại nhân, chẳng trách huyện Tùng Giang này oan án chồng chất. Giang công tử, vụ án chưa kết thúc, phiền Giang công tử đừng rời khỏi nha môn. Mời Giang công tử di bước lên công đường. Khoan đã, Lục đại nhân, đã gần đủ rồi. Ngụy đại nhân, hạ quan khẩn cầu ngài dẫn người đi lục soát Giang phủ. Thẩm Huấn Mặc, ngươi điên rồi sao? Giang gia Khải là ngươi muốn lục soát là lục soát được sao? Thẩm Huấn Mặc, ta nể tình ngươi, có chút bản lĩnh mới nể mặt ngươi 3 phần. Ngươi chớ có được đằng chân lân đằng đầu, ngươi không bằng không chứng mà đòi lục soát phủ đệ của con trai quan triều đình. Bản quan là người đầu tiên không đồng ý. Nếu không cho lục soát, vậy chỉ có thể nói lên rằng Tùng Giang huyện cũng phân chia giai cấp sang hèn. Hạ quan vì muốn duy trì sự uy nghiêm của nha môn Tùng Giang, xin cáo từ. Điên rồi, điên thật rồi, ngươi quả thực điên rồi. Lục Kính Đình, ngươi mau quay lại cho bản quan. Lục Kính Đình, làm quan phải công tư phân minh. Ta thấy vị huyện lệnh này của ngươi đã làm đến bước đường cùng rồi, thật là tự tìm đường chết. Xem ra ta chẳng cần làm gì cả, hắn cũng tự khiến Thẩm Huấn Mặc hại chết mình. Được cho ngươi, Thẩm Huấn Mặc, các ngươi đang giở trò gì vậy? Ngươi dám xúi giục
Lục huyện lệnh đi lục soát phủ đệ của con trai quan triều đình. Hôm nay ngươi nhất định phải cho ta một lời giải thích. Ngụy đại nhân, xin chớ nóng vội. Nhân lúc Lục đại nhân đi lục soát, ta xin vẽ cho mọi người một bức họa. Thầy sao? Thật là hoang đường. Đã đến nước này rồi, ngươi còn tâm trí mà vẽ tranh. Đó cũng là một trong những bằng chứng. Được. Ta muốn xem thử ngươi có thể giở trò chống gì. Tâm lý tội phạm, phác họa chân dung. Ngươi không chỉ là một họa sĩ, đơn giản như vậy thôi sao? Dẫu cho cái gọi là tâm lý tội phạm của ngươi thực sự tồn tại. Đã hiểu rõ ta đến thế, vậy ngươi là hạng người nào? Chúng ta không giống nhau. Ngươi lấy việc giết người làm thú vui. Thì đã sao nào? Vậy thì đã làm sao? Ngươi có bằng chứng gì không? Dẫu cho chính ta thừa nhận. Họ có tin ngươi không? Với thân phận của ngươi, sao có thể so bì với ta? Thật là châu chấu đá xe. Ngươi thực sự không nghĩ rằng bản thân có thể tung hoành ở huyện Tùng Giang chứ? Giang công tử, ngươi vội vàng làm gì? Hay là ngươi đang sợ điều gì? Bẩm đại nhân, bức họa này được mô phỏng lại từ một bức họa của Giang công tử. Được. Vậy ngươi hãy nói xem, từ bức họa mô phỏng này, ngươi nhìn ra được điều gì? Nó là bằng chứng gì chứ? Động cơ sát nhân của hung thủ nằm ngay trong bức họa này. Đây chẳng qua chỉ là ma chướng mà thôi. Giang công tử, ngươi hẳn đã từng mất đi người chân quý nhất rồi nhỉ? Cái chấp niệm trống rỗng đó, không thể nắm bắt, không thể giữ lại, chỉ đành tìm kiếm cảm giác thay thế. Khó chịu lắm phải không? Ngươi chớ có ở đây giở trò huyền hoặc nữa. Ta không hiểu ngươi đang nói điều chi. Hung thủ, đối với một loại dị hương đặc thù, sự chiếm hữu cố chấp chẳng phải tự nhiên mà có, thường là bởi vì tâm chấn sâu xa hoặc chấp niệm tình cảm mà thành. Ta suy đoán, hắn từng đối với một người vốn dùng loại hương này mà nảy sinh sự ỷ lại tình cảm cực độ, sau vì biến cố mà mất đi người ấy. Cho nên, đem tình cảm thiếu hụt gắn chặt vào loại dị hương đặc thù này đến tận cùng. Vì muốn tìm kiếm cảm giác an tâm, chẳng tiếc sát hại người để đoạt hương. Thẩm Huấn Mặc, ngươi quả thực đã điên rồi. Giang công tử xuất thân danh gia vọng tộc, gia cảnh sung túc, giáo dưỡng vẹn toàn, dẫu cho sinh mẫu có sớm qua đời cũng không thể nào xuất hiện như lời ngươi nói thứ gọi là khiếm khuyết tình cảm kia. Phải chăng? Tất hẳn, người trong bức họa này chính là lệnh Đường. Ngươi, Lục huyện lệnh từng nói với ta, trong bức họa này là cảnh trí Giang gia lão trạch. Thì đã sao? Ta vẽ lại lão trạch của gia tộc thì có gì là lạ? Tĩnh. Năm thứ 76. Huyện Tùng Giang nằm ở phía tây nam, bốn mùa như xuân. Ngày đông giá rét chẳng hề có tuyết rơi. Thế nhưng trong nông vật chí có ghi, Tĩnh năm thứ 76, huyện Tùng Giang, tuyết lớn. Năm đó, Giang gia còn ngụ tại cố trạch ở Tùng Giang huyện, cũng chính năm đó. Lệnh Đường đã tạ thế rồi phải không? Cho nên chuyện này vốn chẳng phải mộng mị mà là điều ngươi tận mắt chứng kiến. Ngươi tận mắt thấy mẫu thân rơi xuống từ lầu cao. Ngươi không thể chấp nhận nên tâm sinh chấp niệm. Đây chẳng qua chỉ là một bức họa, chẳng thể làm bằng chứng được. Bằng chứng ở đây. Bằng chứng mới, bằng chứng tới rồi. Ngụy đại nhân, đây là thứ ta tìm thấy tại Giang phủ, bên trong là tóc của người bị hại. Lấy vò sứ, đổ nửa vò dầu mè, thêm chút chân hương, phong kín vò trong 3 ngày, để nguội 3 ngày rồi bỏ hương ra. Được rồi, ngươi đang nói thứ hỗn tạp gì vậy? Đây là phương pháp chế hương bằng dầu tường vi, được ghi chép trong cổ tịch. Giang công tử chính là dùng phương pháp ghi trong cổ tịch này để sát nhân lấy hương.
Thẩm Huấn Mặc, ngươi rõ ràng là đang vu oan giá họa. Triệu đại nhân, ngài như vậy có hiểm nghi bao che hung thủ rồi. Dẫu sao những manh mối này cũng có phần do ngài tra ra. Ta đã đưa bằng chứng khi nào? Thứ nhất, vụ án tại Tử Lâu, ngươi phụ trách tra xét đám người tại Tử Lâu. Trong đó, điếm tiểu nhị Lý Đồng từng khai rằng Giang công tử 5 ngày trước khi vụ án xảy ra đã từng ghé qua Tử Lâu. Thế nhưng ngươi lại coi manh mối này như gió thoảng qua tai, thì đã sao? Giang công tử chỉ là ghé qua Tử Lâu một chuyến, chẳng lẽ ta phải phái người bắt y về quy án hay sao? Còn điều thứ hai nữa, vụ án của huyện chủ. Vụ án huyện chủ 3 ngày trước khi xảy ra án mạng là sinh thần của huyện chủ Giang công tử, cũng là thượng khách. Y hoàn toàn có cơ hội biết được huyện chủ dùng loại lãnh hương nào. Suy cho cùng là do ngươi cho rằng bậc tôn quý không thể phạm tội, kẻ quyền quý lẽ nào lại là hung thủ? Chính ngươi đang dung túng cho hung thủ. Triệu đại nhân xử án thật quá đỗi qua loa rồi. Đúng vậy, quá đỗi qua loa, phải đó, chẳng coi mạng người ra gì cả, chỉ một lòng bợ đỡ quyền quý. Đúng thế, ta không có mà, động cơ và vật chứng đều đã rõ ràng. Còn về nhân chứng, vừa rồi khi ta đến Giang phủ để lục soát, đã thẩm vấn đám hạ nhân, bọn họ đều đã khai nhận cả rồi. Giang Thanh Viễn, ngươi còn lời nào để biện bạch? Hắn nói không sai. Mẫu thân ta quả thực rất ưa dùng lãnh hương. Giang công tử thực sự là hung thủ sao? Thực sự là hung thủ rồi. Biết người biết mặt khó biết lòng. Đã có đủ nhân chứng vật chứng. Người đâu? Áp giải Giang công tử xuống ngục. Triệu đại nhân vội vã đi đâu thế? Về vụ án của Trần Vạn Tài, tư ý khai thác mỏ vàng, bỉ chức vẫn còn vài câu hỏi muốn thỉnh giáo ngài. Trần Vạn Tài đã ở trong ngục, sợ tội tự sát, đã có thể kết án. Ngươi lúc này nhắc lại là có ý gì? Hắn không phải tự sát, mà là bị sát hại. Ngươi có ý gì? Bị sát hại. Trên cổ Trần Vạn Tài có 2 vết hằn, một vết chét lên phía sau là do treo cổ mà thành, vết hằn điển hình. Vết còn lại nằm ngang bao quanh cổ. Hơn nữa, vết hằn sâu hơn, da thịt chảy xước rõ rệt. Điều này chứng tỏ có kẻ đã dùng dây thừng từ phía sau siết cổ Trần Vạn Tài, giết chết hắn, rồi mới treo lên xà nhà, ngụy tạo thành cảnh tự sát. Ngươi hồ ngôn loạn ngữ, ngục giam canh phòng nghiêm ngặt, ai có thể vào đó giết người? Đương nhiên là có người làm được. Ngươi, ta, Lục đại nhân, chúng ta đều làm được. Ngươi, cái tài vu khống trắng trợn của ngươi quả là ngày càng điêu luyện rồi đấy. Triệu đại nhân, ngài nói lời này e là chưa thỏa đáng, chẳng cần Thẩm huynh phải vu khống. Trần Vạn Tài vốn lo sợ ngài sẽ giết người diệt khẩu nên đã giấu trong khe tường lao ngục một bức mật thư tự tay viết, vạch chân kẻ đứng sau việc khai thác mỏ vàng trái phép chính là ngài. Những năm qua, khi nào, nơi đâu, ngài đã nhận bao nhiêu bạc trắng, sổ sách đều ở trong tay ta đây, ghi chép vô cùng tường tận. Ngài còn điều chi muốn nói? Chưa dừng lại ở đó, ta đã đối chiếu từng mục trong các hồ sơ ngài từng thụ lý. Ngài nhậm chức huyện thừa 12 năm, có 173 vụ án mạng. Trong đó, khép lại bằng án sơn phỉ ẩu đả là 32 vụ, khép lại bằng án sợ tội tự sát là 21 vụ, khép lại bằng án bệnh chết là 15 vụ. Triệu đại nhân, dưới quyền cai trị của ngài, quả thực oan hồn vô số kể. Đây đâu phải là vị quan thanh liêm, sao lại có thể như thế? Đây rõ ràng là ác quỷ ăn thịt người. Đúng vậy, là ác quỷ ăn thịt người. Triệu Nhai, ngươi thật to gan. Ngươi còn điều gì để biện bạch? Thẩm Huấn Mặc, ngươi có biết không, sự ngây thơ của ngươi thật chẳng khác nào một kẻ quái đản. Biết trước có ngày hôm nay, thở ấy ta đã chẳng nên giữ lại mạng ngươi. Ta, Triệu Nhai, làm quan hơn 10 năm, chưa từng thấy một vị quan nào thực tâm vì dân vì nước. Ngươi tưởng rằng chỉ mình ta như vậy sao? Ngươi hãy nhìn xem, các phủ huyện lớn nhỏ khắp cả Đại Tĩnh triều này có được mấy kẻ trong chốn quan trường mà tay chân lại sạch sẽ. Các ngươi nhìn đám dân ngu này xem. Vốn dĩ bọn chúng vẫn coi ta là vị quan thanh liêm, vẫn an phận thủ thường, sống cuộc đời của riêng mình. Chính là ngươi cứ khăng khăng đi vạch trần cái gọi là chân tướng đó. Ngươi chắc hẳn cho rằng ngươi là kẻ thông minh nhất thiên hạ này nhỉ? Ngươi tưởng rằng lật đổ được ta là ngươi đã thắng. Thẩm Huấn Mặc, ngươi sai rồi, sai lầm hoàn toàn rồi. Chuyện trốn quan trường chưa bao giờ có việc gì mà bề ngoài lại đơn giản như ngươi thấy, chỉ dựa vào ngươi và tên vô dụng kia. Ta xem các ngươi còn có thể nhảy nhót được bao lâu. Lời ngài nói có lẽ cũng có lý.
Nhưng đó là lựa chọn của ngài. Ngài sợ hãi bọn họ, nên chọn cách đồng la với bọn họ. Nhưng ta thì không. Ta sẽ vì tia hy vọng mong manh đó mà phấn đấu cả đời. Hay lắm. Nói rất hay. Hay lắm, hay. Thẩm Sư Gia. Đây là tranh tặng tri âm. Đa tạ Sở tiểu thư, tại hạ nhất định sẽ trân trọng cất giữ. Ta sắp phải hồi kinh rồi. Thẩm Huấn Mặc. Nếu ngày khác ngươi tới kinh thành, có thể ghé Sở phủ làm khách. Phụ thân ta vốn rất quý trọng người am hiểu hội họa. Hay là làm con rể luôn đi thôi. Được đấy, Thẩm huynh, thật chẳng nhìn ra đấy. Đào hoa quá nhỉ. Trước có Tô cô nương, sau có Ngụy tiểu thư, nay đến cả Sở đại tiểu thư cũng gửi họa phẩm tỏ tình rồi. Ngươi đó thật quá mức phong lưu. Nói năng hồ đồ gì thế? Người ta chỉ là cảm tạ ta vì đã cứu mạng nàng ta thôi. Sao ngươi lại khờ khạo đến thế? Anh hùng cứu mỹ nhân, cuối cùng đều là lấy thân báo đáp cả. Ta thấy ngươi chẳng mảy may hứng thú. Ngươi chỉ hứng thú với việc đối với nữ tử thì thật nhạt nhẽm. Lục đại nhân, ngài rảnh rỗi không có việc gì làm sao? Thật là kẻ không hiểu phong tình. Ngụy đại nhân, Giang Thanh Viễn đã khai nhận năm hắn 13 tuổi, tận mắt chứng kiến mẫu thân rơi từ lầu cao xuống. Từ đó về sau, hắn liền nảy sinh dục vọng, chiếm hữu và khống chế những nữ tử, dùng loại hương liệu giống mẫu thân hắn. Bản quan thật là mở mang tầm mắt. Không ngờ trên đời thực sự có kẻ vì một mùi hương mà sát hại người khác. Thông thường, khi một người không thể chịu đựng được nỗi đau mất mát quá lớn, sẽ tìm kiếm vật thay thế để lấp đầy khoảng trống trong tâm hồn. Đây chính là hành vi bù đắp mang tính nghi thức. Vậy, tại sao hắn lại sát hại những nữ tử đó? Điều này cũng dễ hiểu thôi. Ban đầu, hắn chỉ muốn lưu giữ mùi hương trên người mẫu thân. Nhưng khi trưởng thành, hắn phát hiện ra bất cứ nữ tử nào dùng loại hương này đều là sự khinh nhờn đối với mẫu thân. Thế nên, hắn từ việc tìm kiếm kẻ thay thế chuyển thành trừng phạt kẻ khinh nhờn, thông qua việc sát hại, hoàn thành một loại nghi thức tẩy trần vặn vẹo. Lời giải này thật mới mẻ, song lại vô cùng hợp tình hợp lý. Ngụy đại nhân, vụ án này Giang Thanh Viễn đã ký tên điểm chỉ, nhân chứng vật chứng, khẩu cung đều đã đầy đủ. Vụ án này liên đới đến gia quyến quan viên, chiều theo luật phải trình đại lý tự phúc hạch, phiền đại nhân xem qua. Đa tạ đại nhân. Hạ quan xin cáo lui. Thẩm Sư Gia, ngươi còn việc gì nữa sao? Ti chức, còn một việc muốn thỉnh giáo. Nói ta nghe xem. Là một vụ án về việc lột da mặt người năm xưa đã có tiến triển mới. Vụ án đó ư? Bản quan đã rõ. Đó là một vụ án bí ẩn đã lâu đời. Thời gian đã quá xa, manh mối đã không còn nơi để truy xét. Nay ngươi nói ra, liệu có manh mối gì chăng? Nhưng vụ án này có liên quan đến Ngụy đại nhân. Đây là thứ ta tìm thấy trong gần trăm vụ thi hài vô danh tại huyện Tùng Giang, một chiếc đầu lâu. Có điểm gì đặc biệt chăng? Hộp sọ nguyên vẹn, cung mày tròn trịa, gò má không cao, góc xương hàm dưới ước chừng 120 độ. Người này là một nữ tử, theo suy đoán, tuổi chừng 25, không quá 28. Thưa Thẩm đại nhân, hung thủ là kẻ nào? Ngụy đại nhân chỉ quan tâm đến hung thủ, mà chẳng màng muốn biết người chết là ai sao? Ngài có thể xác định được thân phận người chết. Đây là dung mạo lúc sinh thời của chủ nhân hộp sọ này. Chắc hẳn Ngụy đại nhân với người này là chỗ quen biết cũ. Tháng 7 năm Tĩnh thứ 76, mưa lớn làm trôi đất hoang phía bắc núi Cửu Tế, lộ ra một bộ hài cốt. Mảnh đất này từng thuộc về gia sản tổ tiên Ngụy đại nhân.
chính là nàng, Đoan Hoàng Phi. Sau khi Ngụy đại nhân phát đạt, đã bán sạch gia sản ở Tùng Giang, duy chỉ lấy lý do mộ phần tổ tiên mà giữ lại mảnh đất Cửu Tế Viên này. Ta đã từng tới đó xem qua, nơi đây sớm đã hoang tàn không chịu nổi, cỏ dại mọc đầy, nhiều năm chẳng hề tế bái tu sửa, để mặc cho hoang phế. Ngụy đại nhân, vì sao hài cốt của Đoan Phi lại xuất hiện tại nơi phong thủy của nhà họ Ngụy? Ngụy đại nhân định giải thích việc này thế nào? 10 năm trước, bản quan khi ấy chỉ là một quận thủ, Đoan Hoàng Phi đi lễ Phật nghi trượng, từng đi ngang qua Tùng Giang, ai ngờ đâu lại mất dấu. Ngay trên địa phận của ta, bản quan phụng mệnh âm thầm tìm kiếm, thế nhưng tuyệt nhiên không thấy tung tích của Đoan Hoàng Phi và trưởng tử, chỉ tìm thấy tại hiện trường đứa thứ hai đang thoi thóp hơi tàn. Còn về việc vì sao lại xuất hiện ở Cửu Tế Viên, việc đó phải hỏi Thẩm đại nhân mới đúng. Đó vốn là sở trường của ngài mà, bản quan bấy lâu nay vẫn luôn hổ thẹn vì không tìm được Hoàng Phi, trong lòng canh cánh không yên. Nay Thẩm sư gia đã tìm thấy thi hài của nàng, cũng coi như đã để người chết được an nghỉ. Bản quan sẽ tâu rõ lên thánh thượng, đòi lại công đạo cho Hoàng Phi. Thẩm sư gia, chứng cứ liên quan đến vụ án này, từ hồ sơ, tranh vẽ, đều giao lại cho bản quan đi. Vụ án này để đại ly tự xử lý hậu sự mới là thỏa đáng nhất. Thì ra là vậy, nhưng e rằng vụ án này không đơn giản như Ngụy đại nhân nghĩ đâu. Chẳng lẽ ngươi còn phát hiện gì khác? Hãy nhìn phía dưới xương mặt bên trái, trên bề mặt xương có một vết cắt cực kỳ tinh vi, không phải hư hại tự nhiên sau khi chết mà là lúc còn sống, do lợi khí gây ra. Điều này nói lên điều gì? Nói lên rằng Đoan Hoàng Phi lúc còn sống đã bị kẻ khác lột da mặt. Bị lột da mặt không chỉ một chỗ, đường thái dương của hộp sọ, bờ dưới xương hàm dưới, bờ trên hốc mắt đều có vết cắt tương tự. Hung thủ bắt đầu từ đường chân tóc, dùng dao rạch xuống cắt mở da đầu, dọc theo đường nét khuôn mặt, lột bỏ toàn bộ da mặt. Lưỡi dao phải áp sát vào bề mặt xương mà đi, mới tránh khỏi việc làm tổn thương da thịt. Việc này đòi hỏi kiến thức giải phẫu cực kỳ uyên thâm, hẳn cũng chẳng phải lần đầu gây án. Thẩm sư gia, ngươi là kẻ thông tuệ. Song, người thông tuệ đôi khi lại suy tính quá nhiều. Tùng Giang huyện nhỏ bé này mà có thể sinh ra một vị hình danh sư gia như ngươi, thật đúng là phúc phận của bách tính Tùng Giang. Dám hỏi tài nghệ họa tranh cùng am tường hình luật của ngươi là từ đâu mà có? Ngươi thụ giáo từ bậc thầy nào? Ngụy đại nhân quá khen rồi. Ti chức chẳng qua là vẽ vời, vẽ nhiều rồi nên đối với tướng mạo cốt cách con người cũng có đôi chút tâm đắc. Nhưng ngươi vừa biết khám nghiệm tử thi, lại vừa giỏi tra án, bản lĩnh thế này chẳng phải chỉ cần vẽ nhiều là có thể thấu hiểu được. Có phải ngươi không muốn tiết lộ với lão phu chăng? Cha, nếu Ngụy đại nhân đã hứng thú với đạo lý trong việc vẽ chân dung và phác họa tâm lý, Thẩm mỗ biết một trò chơi nhỏ, vừa có thể giúp Ngụy đại nhân hiểu đôi chút, lại vừa có thể giúp mọi người thêm phần hứng thú. Chư vị, chỉ cần trên giấy vẽ một ngôi nhà, một cái cây và một con người, cứ tùy tâm mà vẽ, không cần so đo kỹ nghệ. Các vị cứ chơi đi, ta vốn không giỏi cầm kỳ thi họa, nên xin không múa rìu qua mắt thợ. Ngụy đại nhân, ngài quá khiêm nhường rồi, chỉ là tùy hứng vẽ vài nét thôi mà, đâu phải đi thi trạng nguyên, sao lại gọi là múa rìu qua mắt thợ chứ? Chỉ là cho tiêu khiển thôi mà. Ngụy đại nhân lại chẳng phải đem tranh của ngài đi bán lấy tiền. Đúng vậy, thưa cha, chỉ là cho tiêu khiển thôi mà. Được, thực ra đây là một trò chơi rất giản đơn. Ngôi nhà đại diện cho người vẽ là nhận thức về gia đình, cây cối, đại diện cho sức sống và trạng thái nội tâm, còn con người đại diện cho sự tự chiếu bản thân. Thẩm huynh, ta vẽ xong rồi, vậy dựa vào bức họa này, huynh hãy xem ta là người như thế nào, là người tốt hay kẻ xấu. Tranh của Lục đại nhân, kết cấu ngôi nhà không vững cho thấy cảm giác an toàn về gia đình còn đôi chút khiếm khuyết, còn cái cây này vẽ rất đơn giản,
sức sống, biểu đạt còn hàm xúc như nhân vật, tứ chi duỗi thẳng, tư thái thư thái, chứng tỏ Lục đại nhân tâm tư thuần khiết, không chút đề phòng. Thật diệu kỳ, Thẩm đại nhân. Vậy còn của ta thì sao? Nhà cửa đoan chính, có cửa có sổ, trước cửa còn có một lối nhỏ, chứng tỏ nội tâm cởi mở, chính trực, tán cây sum xuê, thân cây tráng kiện, chứng tỏ sức sống dồi dào. Nhân vật vẽ rất hoàn chỉnh, gương mặt còn hiện nét cười. Tổng quan mà xét, Ngụy tiểu thư tự nhận thức rất rõ ràng, tính tình cởi mở, chính trực. Thẩm sư gia quá khen rồi. Còn về họa phẩm của Ngụy đại nhân, họa phẩm của Ngụy đại nhân quả thực không sở trường về cầm kỳ thi họa. Ngụy đại nhân triệu kiến đêm khuya, chẳng hay có điều chi chỉ giáo. Thẩm sư gia, mời ngồi. Trò chơi, vẽ nhà, cây, người lúc nãy bản quan đã suy ngẫm suốt dọc đường. Thẩm sư gia, e rằng không chỉ để mua vui, mà là đang thăm dò điều gì đó chăng? Là trò chơi hay không, còn phải xem tâm thế người chơi thế nào. Vậy Thẩm sư gia từ bức họa của bản quan rốt cuộc đã nhìn ra điều gì? Nhà không cửa sổ, tự mình khép kín. Cây là cây khô, sinh lực cạn kiệt. Người không ngũ quan, chẳng dám đối diện với bản ngã chân thực. Ngụy đại nhân, bức họa này với tâm ảnh của một vị cô nhân của Thẩm mỗ giống nhau như đúc. Thú vị đấy. Xem ra ngươi quả nhiên chẳng phải họa sư tầm thường. Vụ án Đoan Hoàng phi thời gian đã lâu, manh mối phức tạp, mịt mờ khó đoán. Thẩm sư gia tuy năng lực xuất chúng, nhưng xét cho cùng cũng chỉ là hình danh sư gia của nha môn Tùng Giang, quyền hạn có hạn. Chi bằng hãy để bản quan tiếp quản vụ án này, như vậy sẽ thỏa đáng hơn. Ngụy đại nhân, ngài đang hạ lệnh cho ta, hay là đang uy hiếp ta? Đều không phải. Ta chỉ đang muốn tìm sự hợp tác. Nếu Thẩm sư gia bằng lòng, bản quan có thể tiến cử ngươi vào đại lý tự. Đến nơi đó, ngươi có thể thỏa sức thi triển tài năng. Tùng Giang quá nhỏ bé, không dung chứa nổi bản lĩnh của ngươi. Ngụy đại nhân, ngài có biết mục đích duy nhất của ta khi đến đây là gì không? Mục đích gì? Bắt giữ ngài. Ngụy đại nhân đã từng nghe qua Thẩm trấn an chưa? Thẩm sư gia à, dù ngươi có giở trò huyền hoặc, muốn uy hiếp ta, thì ngươi vẫn còn non nớt lắm. Chỉ với cái vị trí hiện tại của ngươi, căn bản không thể tạo ra bất kỳ mối đe dọa nào cho ta. Đừng nói là một kẻ hình danh sư gia nhỏ bé như ngươi, cho dù là huyện lệnh của Tùng Giang, cũng đừng hòng chọc thủng mảnh trời này. Ngụy đại nhân, giờ đây ngài đang uy hiếp ta sao? Ta chỉ đang nhắc nhở ngươi thôi. Một kẻ tạm thời thế chỗ làm sư gia tại huyện nha, một kẻ chỉ biết vẽ tranh, kiếm cơm qua ngày, cộng thêm một bộ hài cốt đã mục giữa 10 năm, mà muốn lật đổ ta, quả thực là nằm mơ giữa ban ngày. Sau lưng ta là hoàng thất, là đại lý tự quyền khuynh triều dã. Còn sau lưng ngươi có gì? Sau lưng ta là vương pháp, từ xưa đến nay chưa từng thay đổi. Vương pháp. Hôm nay ta sẽ cho người biết thế nào là vương pháp. Vương pháp chính là những dòng chữ ta đặt bút viết xuống, là lời nói thốt ra từ miệng ta, là lưỡi đao mà ta muốn kẻ nào chết kẻ đó tất phải chết. Thân phận ta là trọng thần triều đình, được hoàng thượng tin cậy bên mình, nắm giữ đại quyền đại lý tự. Văn võ trong triều, một nửa là môn sinh cố cựu của ta. Ngươi làm gì được ta? Ngươi nói đúng, nhưng cũng chưa hẳn là đúng.
Thẩm Huấn Mặc, đừng quá cuồng vọng. Ngươi có tin không, ngươi vừa bước chân ra khỏi cửa này, ngày mai, trên đường phố huyện Tùng Giang sẽ có thêm một cái xác vô danh mà thôi. Ngươi cười cái gì? Nếu như thân phận của ta chính là thứ mà ngươi gọi là hoàng gia quý tộc thì sao? Ngươi có ý gì? Ngụy đại nhân quả thực là quý nhân hay quên. Chẳng lẽ ngươi đã quên 10 năm trước, Đoan Hoàng Phi còn có một vị hoàng tử thất lạc sao? Thẩm huynh, huynh, đang nghiên cứu gì thế? Án cũ Đoan Phi. 10 năm trước, Đoan Hoàng Phi đi ngang qua huyện Tùng Giang, nghỉ chân tại nhà cũ họ Ngụy, đêm đó bị Ngụy hành sát hại, bị lột cả da mặt. Trưởng tử trong cơn loạn lạc đã trốn thoát, từ đó lưu lạc vào họa viện. Thứ tử Thẩm Giác bị Ngụy hành mang về, hắn từ kẻ sát nhân tàn độc bỗng chốc trở thành ân nhân cứu mạng. Hành động này đổi lấy sự tin tưởng của hoàng thượng, công danh thăng tiến không ngừng. Ta cần huynh giúp ta tìm ra hắn. Một đứa trẻ 5-6 tuổi. 10 năm đã trôi qua, dung mạo sớm đã được khác, ta tìm thế nào được? Trẻ lên 3. Hộp sọ chưa hoàn toàn khép kín, cung mày gần như phẳng lì. Nhưng hình dáng sơ khai của cung mày, độ cong của bờ trên hốc mắt đã quyết định hướng phát triển của xương mày khi trưởng thành. Năm 3 tuổi, xương hàm dưới chia làm hai nửa trái phải, ở chính giữa vẫn còn khe hở. Đến 5 tuổi bắt đầu hợp nhất. Đến 12 tuổi, cơ bản định hình. Đứa trẻ trong tranh này, độ cong ở góc hàm dưới hơi lớn, lồi cầu xương hàm hơi lùi về sau, chứng tỏ khi hắn trưởng thành, góc xương hàm dưới sẽ lớn hơn 120 độ, khuôn mặt sẽ hơi vuông vức, nhưng không quá thô kệch. Độ sâu của hốc mắt, nhìn từ bầu dưới cung mày đến khoảng cách của lỗ dưới ổ mắt, hốc mắt đứa trẻ trong tranh khá sâu, kết hợp với độ cong bờ trên hốc mắt, khi trưởng thành, hốc mắt sẽ hiện rõ vẻ lập thể sâu thẳm. Tất cả những chi tiết này đều có thể từ xương cốt mà suy đoán ra được. Đây gọi là phương pháp suy diễn cốt linh. Trong thuật họa hình truy xét, vốn dùng để tìm kiếm kẻ thất lạc nhiều năm, chỉ có lưu lại bức họa thổi ấu thơ những hài nhi bị bắt cóc. Ta ngỡ như vừa xem một màn giải phẫu vậy. Khoan hãy nói chuyện này, người này trông có vài phần giống ngài đấy. Ngài xem cung mày này, sống mũi này. Không sai. Tựa như đúc từ một khuôn mà ra, hắn là thập tam hoàng tử Đại Tĩnh. Thẩm Ngọc. Thập tam vương gia, sao ngài lại tới đây? Chẳng phải chính ngài sai người viết thư cho ta, nói đã tìm thấy di cốt mẫu phi của ta rồi sao? Ta vừa nghe tin, liền phi ngựa không nghỉ mà tới đây. Cái gì? Vương gia, ta nào có làm vậy? Không có. Vương gia là Thảo Dân. Ngươi là kẻ nào mà to gan lớn mật dám đùa giỡn với bản vương, thật là vô lý. Vương gia, kẻ này chẳng qua chỉ là một họa sĩ lưu lạc, lòng dạ khó lường, tội đáng muôn chết. Vương gia, Thảo Dân không hề đùa giỡn ngài, là bởi vụ án cũ năm xưa này, vương gia chính là nhân chứng không thể thiếu. Nếu như nghe xong lời suy luận của ta mà ngài vẫn không tin, thì xin tùy ý xử trí. Là vụ án của mẫu phi ta, đã có manh mối rồi sao? Vương gia. Ngụy đại nhân, gương mặt trong bức họa này là ta đối chiếu từ bức họa hài nhi 3 tuổi mà vẽ nên. Đối chiếu với cốt tướng của vương gia, độ cong cung mày, độ rộng xương mũi, góc cạnh xương hàm đều hoàn toàn trùng khớp với bức họa. Đó cũng là lý do ta dám nhờ Lục đại nhân mời vương gia tới đây. Ngươi nói là chỉ dựa vào một bức họa của đứa trẻ miệng còn hôi sữa mà vẽ ra dung mạo bản vương, làm sao chứng minh đứa trẻ đó chính là bản vương? Vậy nếu ta có thể vẽ ra dung mạo vương gia qua từng năm tuổi, ngươi làm cách nào? Suy diễn cốt linh. Cốt cách năm 3 tuổi, quyết định hướng phát triển của mỗi năm sau đó, tốc độ tăng trưởng, góc độ và độ cong của xương cốt mỗi năm. Còn bức họa hài nhi 3 tuổi này là ta dựa vào ký ức vẽ lại dáng vẻ của đệ đệ ta. Thật là hồ ngôn loạn ngữ. Tiểu vương gia, cho dù bức họa này có vài phần giống ngài, cũng không thể chứng minh Thẩm Huấn Mặc chính là vị huynh trưởng thất lạc nhiều năm của ngài. Vậy nếu cộng thêm dung mạo của bộ bạch cốt kia thì sao?
Bộ bạch cốt này, xương gò má trái có khiếm khuyết, xương mũi gãy đoạn, xương hàm bên phải thiếu mất một góc. Ta sẽ dùng nặn bùn để khôi phục lại dung mạo hoàn chỉnh của bộ hài cốt này. Nặn bùn chính là sự mở rộng của họa hình. Xương cốt là nền móng, cơ bắp là tường thành. Da thịt tựa hồ như lớp phấn son. Mỗi khi đắp thêm một tầng, nàng trong tay ta lại thêm một phần sống động. Điểm ngoài cùng của cung gò má so với mặt phẳng chính giữa hộp sọ, khoảng cách ngang, phần còn sót lại bên trái. Ước chừng 76 ly, bên phải còn nguyên vẹn 78 ly. Gò má trái đã khuyết mất, dựa theo hình ảnh đối xứng bên phải mà tu bổ, sai số khống chế, trong vòng 2 ly. Cơ thái dương, khởi từ hố thái dương, hội tụ xuống phía dưới, mỏm vẹt xương hàm dưới. Độ dày của khối cơ này quyết định trực tiếp đến đường nét cùng thái dương, cơ cắn từ bờ dưới cung gò má, bám vào mặt ngoài góc xương hàm, độ dày nơi đây chừng 8 ly. Nếu không sẽ lộ vẻ béo tròn như trẻ nhỏ. Hình dáng xương chậu cho thấy nàng từng sinh nở. Độ khép kín của các đường khớp sọ cùng độ mòn của răng tổng hợp phán đoán tuổi chừng 25. Độ cong của cung mày cùng độ sâu của hốc mắt quyết định đến nửa phần trên của đôi mắt. Lỗ hình quả lê chính là góc nhỏ phía dưới xương mũi này. Hình thái quyết định kích thước của mũi, độ rộng của sống mũi, đầu mũi hếch lên hay rủ xuống. Là mẫu phi. 10 năm trước, Đoan Hoàng Phi dẫn 2 vị hoàng tử đi lễ Phật, dọc đường qua Tùng Giang. Ngươi đã sát hại người, còn lột đi da mặt của người. Không sai, đều là một tay ta làm. Khi ấy, Hoàng trưởng tử Thẩm Huấn mặc 10 tuổi, vẫn chưa ngủ, đã chứng kiến toàn bộ quá trình, đã trốn thoát. Còn Hoàng thứ tử Thẩm Giác 7 tuổi, đang say giấc nồng, thằng bé chẳng thấy gì cả. Thế là ta liền bày biện hiện trường, ngụy tạo thành bị kẻ gian bắt cóc. Ta xuất hiện, cứu lấy Thẩm Giác, dùng việc này để cầu công, từ đó công danh hiển hách. Ngươi, đồ xúc sinh nhà ngươi, ngươi chính là kẻ vẽ ra, ký tên điểm chỉ. Người đâu? Giải đi. Là quá nhanh rồi. Một kẻ có tâm lý vững vàng đến thế, không lẽ nào khi chứng cứ chưa hoàn toàn xác thực, đã sụp đổ hoàn toàn. Thẩm huynh, lần này huynh lập đại công rồi. Cha. Thù Nhi, cha có lỗi với con, không thể cùng con trở về nhà. Cha. Ngọc Tần cô nương, nàng đây là định dọn đi đâu vậy? Đừng đi mà. Tên Thẩm Huấn mặc đó dẫu có phong quang đến mấy cũng chẳng qua chỉ là một tên sư gia hình danh nhỏ bé. Dung nhan nàng diễm lệ như này, theo hắn thật là uổng phí. Chúng ta đi thôi. Đã định rời đi rồi sao? Làm người chớ nên quên gốc rễ. Năm xưa nếu không nhờ sư phụ và chúng ta đồng ý thu nhận ngươi, ngươi đã sớm chết đói đầu đường rồi, làm sao có cơ hội ở lại họa viện mà lén học vẽ chứ? Một chút lòng biết ơn cũng không có, hắn thì biết ơn nghĩa gì chứ? Ngươi nhìn cái bộ dạng nghèo hèn của hắn xem, dẫu có khoác lên mình bộ quan phục thì tận trong xương tủy vẫn chẳng qua là kẻ ăn mày đi xin cơm năm nào. Cái ghế hình danh sư gia kia chắc là nhờ nịnh bợ Lục huyện lệnh mà có được chứ gì. Ngay cả kỳ thi hương còn chẳng đỗ thì có bản lĩnh gì mà phá án, chẳng qua chỉ là lừa gạt đám dân đen vô tri mà thôi. Được, các người nói Thẩm Huấn mặc vong ân bội nghĩa, vậy ta hỏi các người, khi sư phụ lâm chung, là ai đã thức trắng đêm chạy tới tiệm quan tài cầu xin nợ lại một cỗ quan tài mỏng? Là ai? Khi sư phụ lâm chung một mình lo liệu hậu sự, dựng bia, còn đám người các ngươi, sư phụ vừa tắt thở, các ngươi đã chiếm lấy họa viện, còn đem tranh của sư phụ bán rẻ lấy tiền mua rượu. Rốt cuộc kẻ nào vong ân bội nghĩa? Tô cô nương, đừng tưởng cô có chút nhan sắc mà nghĩ ta thực sự để mắt tới cô. Hai kẻ các ngươi đúng là nồi nào úp vùng nấy, một đôi trời sinh, đồ xúc sinh.
Ta, ta. Đồ vong ân bội nghĩa nhà ngươi, đồ hôi hám. Thập Tam Vương ra giá đáo. Từ đằng xa đã nghe thấy súc sinh kêu gào, nơi đây rõ ràng là họa viện thơm ngát hương thư họa, sao lại nồng nặc mùi chuồng lợn thế này? Đứng cả dậy đi, tham kiến vương gia. Bản vương cho phép các ngươi đứng dậy sao? Ngươi ngẩng đầu lên. Vừa rồi ngươi nói Thẩm Huấn Mặc là đồ hôi hám. Vương gia, ngài sao lại? Thẩm Huấn Mặc hắn vốn dĩ là gì? Hoàng huynh của ta. Là gì? Hoàng huynh. Ngựa của dịch trạm này vẫn còn chưa đủ nhanh. Thư ta gửi cho phụ hoàng đã đi được 2 ngày rồi, mà chiếu chỉ cáo thị thiên hạ vẫn chưa đưa tới. Tội phạm thượng này là có thể chém đầu đấy. Chuyện này, Hoàng huynh xem, hay là không cần nữa. Hoàng tẩu, ngươi thấy sao? Ta lại còn chém đầu sao? Chuyện này nghiêm trọng đến thế sao? Đừng, vương gia, tiểu nhân không có ý đó. Vậy ngươi có ý gì? Các ngươi vừa mới nói hắn vong ân bội nghĩa, nhưng Thẩm Huấn Mặc chỉ bằng một cây bút vẽ đã có thể phá án, trừ hại cho dân, minh oan cho người đã khuất. Chẳng bàn tới việc họa viện này có từng dạy y nét vẽ nào hay không, chỉ riêng cái gan dạ phá án và trí tuệ ấy đã là ân huệ đối với thiên hạ, là nghĩa cử đối với muôn dân. Còn các ngươi ngày ngày đảo lộn trắng đen, gieo rắc thị phi, rốt cuộc kẻ nào mới là kẻ vong ân bội nghĩa? Hoàng tẩu, đồ đạc đã thu xếp xong chưa? Đã xong rồi. Đã xong rồi, vậy thì theo ta hồi cung. Khoan đã, hai kẻ các ngươi từ nay về sau không cần phải ở lại họa viện này nữa. Vương gia tha mạng, tiểu nhân không dám tái phạm nữa. Các ngươi quỳ sai người rồi. Thẩm sư gia, không, điện hạ, tiểu nhân có mắt không tròng, xin ngài đại nhân đại lượng tha cho chúng ta lần này. Đúng vậy. Bút vẽ vốn có thể mô tả vạn tượng, cũng có thể vẽ ra lột cốt, phân tích thế thái nhân tình. Tiếc thay trong tay các ngươi chẳng qua chỉ là thứ ngụy tạo phong nhã, phụ họa thói đời. Ta muốn đem họa viện này cải thành họa chân các, chuyên dạy về thuật họa hình tâm lý tội phạm. Cứ quyết định như vậy đi. Ngụy Hành, bản phê duyệt trong vụ án Giang Thanh Viễn là dùng tay phải viết, nhưng tờ thú tội và bức họa nhà cây người lại là tay trái. Một người không thể nào ở những dịp khác nhau tùy ý thay đổi tay thuận. Y đang cố tình bắt chước. Cha, xem của con này. Họa bì coi ra mặt là tác phẩm. Bài kiểm tra nhà cây người hôm đó, Ngụy Hành và Ngụy Thù đã tráo đổi bức họa. Bức họa có vấn đề đó là của Ngụy Thù, mỗi một tấm da mặt đều là độc nhất vô nhị. Sai rồi. Ngay từ đầu đã sai rồi. Thẩm trấn an phải không? Đối thủ như vậy mới thực sự thú vị. Ngụy Thù mới chính là họa bì. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết. Cha rõ Thẩm Huấn Mặc chính là hoàng trưởng tử, do Đoan Hoàng phi hạ sinh, lưu lạc trốn nhân gian, trung dũng đáng khen, hiếu tâm cảm động trời xanh, lẽ ra nên nhận tổ quy tông, đặc phong làm An Thân Vương, ban kim sách kim ấn, ngày nay nhập triều tham chính. Câm thử. Nhi thần xin lĩnh chỉ. Họa bì thực sự vẫn còn đang nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật, trò chơi mèo vờn chuột này chỉ mới bắt đầu mà thôi.
我一下低，我一下高，摇摇晃晃不肯倒，酒里乾坤我最知道。江湖中闯名号，从来不用刀。千斤的重担我一肩挑，不含冤也不求饶，对情义我肯弯腰，最终先好汉一条。我说好，你打，打着，谁连着打，啪啪，然后你们俩上手，然后你才两个手，啪两下把那个，这边是我见过的第一个，这边是我的招式。我要包养你，那得看看你的实力了。这叫一品劣罪师。等你哦。